The film was translated and narrated. Hắn thật sự dám đến, tự tìm đường nộp mạng. Đồ nhà quê hôi hám, lại thật sự dám đến. Giữa trời đất này chưa có nơi nào Lâm Dương ta không dám đến. Ngươi một tên nhà quê lên thành phố, rốt cuộc là ai cho ngươi can đảm? Lâm Dương, ngươi rời khỏi Liễu gia ta, không tiếp tục dây dưa nữa, còn có cơ hội sống sót. Vậy mà ngươi lại chọn đến đây. Nơi này không phải nơi phàm phu tục tử như ngươi có thể đến. Hôm nay Long Điện xuất sơn, 12 thành nhận lệnh Trương gia tề tụ tại đây. Ta biết con dám đến. Ngươi chính là Lâm Dương đó. Ta còn tưởng là nhân vật gì kinh thiên động địa lắm, thì ra chỉ là một thằng nhóc hôi hám thôi. Không ngờ 30 năm trước, kẻ có hôn ước định sẵn cùng 12 gia tộc Trung Châu chúng ta lại thảm hại như vậy. Rẻ tiền đến thế, chắc hẳn cuộc sống trên núi rất vất vả nhỉ. Lâm Dương, ngươi thật sự có can đảm đến đây, khiến ta phải nhìn ngươi bằng con mắt khác xưa. Chỉ tiếc là cứng quá dễ gãy, mù quáng với một lòng nhiệt huyết, chỉ khiến ngươi càng thêm ngu xuẩn. Dịp như hôm nay là ngày điện chủ xuất sơn, trần lòng hiện thế, hạng tôm tép như ngươi nên giữ khoảng cách không đứng gần. Ngươi là ai, Lâm Dương? Vị này là gia chủ Lý gia, thế lực số 1 Lâm Thành. Ta khuyên ngươi nói năng cho cẩn thận. Lâm Dương phải không? Hôm nay chính là thượng kinh Trương gia vì mừng điện chủ Long Điện xuất sơn tổ chức yến tiệc. Loại yến tiệc này, người không có gia thế, người không có quyền thế, kẻ không có thân phận tôn quý không được vào. Yến tiệc hôm nay do thượng kinh Trương gia tổ chức, đãi tất cả thế lực đỉnh cao của Trung Châu. Đối với bọn họ, đây là buổi gặp gỡ kết giao quyền quý, nhưng đối với ngươi chính là núi đao biển lửa, long đàm hổ huyệt. Hôm nay ngươi vào được, chưa chắc đã ra được đâu. Lũ sâu bọ còn con liên hợp lại với nhau, cũng dám mạnh miệng, dám xưng hổ huyệt. Chính là các ngươi 12 năm trước dựa vào hôn ước huyết khế mà phất lên. Hôm nay tự hôn, ắt sẽ bị trời phạt. Bớt ở đây yêu ngôn hoặc chúng. Lâm Dương, giờ là thời đại nào rồi? Ta thật nên cho ngươi 2 đồng để ngươi đi xe buýt, xem thành phố này đã phát triển thành cái dạng gì rồi. Trời phạt gì chứ? Nếu có thiên khiển, cứ nhằm vào ta đây. Cha làm sao vậy, lão bằng hữu? Lâm Dương, là ngươi giở trò quỷ, vi phạm hôn ước huyết khế. Cha ngươi thổ huyết chỉ mới là bắt đầu thôi. Hắn muốn làm gì? Cho các ngươi một nén nhang thời gian. Nếu các ngươi vẫn chấp mê bất ngộ, thiên khiển giáng xuống, trời đất không dung. Chẳng lẽ truyền thuyết huyết khế phản vệ là thật sao? Bớt giả thần giả quỷ ở đây. Bây giờ là thời đại nào rồi, còn bày trò này dọa người? Bây giờ là thế kỷ 21, lấy đâu ra nhiều thứ tà ma như vậy? Cha ta vốn đã bị cao huyết áp, vừa rồi rõ ràng là bị ngươi làm cho tức giận. Lâm Dương, ta phát hiện ngươi thật sự là không có giới hạn. Để cho thập nhị gia tộc không tử hôn, ở rể hào môn liền bịa ra cái gọi là thiên khiển. Ngươi nghĩ như vậy có thể giữ chân chúng ta sao? Như vậy chỉ có thể khiến ngươi biến thành trò cười cho thiên hạ thôi. Liễu Như Yên, ngươi thật sự quá đề cao bản thân mình rồi. Nếu không phải hôn ước của sư phụ ta, giữa ngươi và ta làm sao có thể có một chút quan hệ nhân quả này? Còn các ngươi Trung Châu thập nhị gia tộc hào môn, nếu không phải 5 năm trước sư phụ ta tự đoạn thần mạch, e rằng bây giờ các ngươi xin ăn cũng không giành được đồ nóng hổi. To gan ngông cuồng, ngươi biết ngươi đang nói gì không? Dám bất kính với thập nhị gia tộc chúng ta, sau này ở toàn bộ Trung Châu sẽ không còn chỗ cho ngươi dùng thân. Lâm Dương, thật không biết nên nói ngươi ngu hay là nói ngươi thông minh. Nói ngươi ngu, ngươi lại còn biết mượn cơ hội Long Điện xuất sơn để lấy lòng thương hại. Nói ngươi thông minh, ngươi lại đem nỗ lực những năm gần đây của thập nhị gia tộc toàn bộ quy công cho một tờ hôn thư của sư phụ ngươi. Thật sự là vừa tức cười vừa đáng giận. Ta quy công, ta hỏi các ngươi một câu, những lời ta nói có câu nào không đúng sự thật? Liễu gia các ngươi chẳng phải nhờ cơ hội năm đó sao? Lũ chuột Liễu gia các ngươi chẳng qua chỉ là ở công trường khuân vác khổ sai thôi. Lấy đâu ra cái gọi là làm đầu kiến trúc của Vân Hải Thị?
Đừng có tự rát vàng lên mặt mình. Lý gia các ngươi, nếu không phải năm đó sư phụ ta nghịch thiên cải mạnh, Lý gia Lâm Thành các ngươi vẫn còn ở Giang Thành lái xe taxi đấy. Lấy đâu ra cái gọi là long đầu vận tải, hỗn xược. Giang Sơn của ta là ta từng bước một gây dựng nên. Còn Triệu gia các ngươi, nếu không phải năm đó cúi đầu quỳ lại, Triệu gia các ngươi ở Đông Hải chẳng qua chỉ là bán cá ven đường. Người đầy mùi tanh cá, vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Cá sao có thể vượt vũ môn? Đồ khốn kiếp ngươi. Còn thập nhị gia tộc Trung Châu các ngươi, có ai mà không phải nhờ sư phụ ta ký kết hôn thư huyết khế mới bắt đầu phất lên. Nếu không phải sư phụ tôi ban xuống cơ hội ân điển hoàng gia này, các ngươi Triệu, Liễu, Hổ, Lý, Mai, Sở, Vương, Tôn, Cố, Diệp, Bàng, Giang, 12 gia tộc đều là kiến hôi. Một vài người trong số các ngươi hoặc trầu trời, hoặc quỳ, hoặc trở thành tầng lớp thấp nhất của xã hội, vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Hôm nay các ngươi hãy nhớ kỹ, người ta có thể không có trí, có thể không có tài, có thể không có kiến thức, nhưng tuyệt đối không thể vong ân bội nghĩa. Hôm nay các ngươi từ hôn, bỏ mặc huyết khế của sư phụ tôi, thiên khiển nhất định sẽ đến. Lâm Dương, cậu dọa tôi rồi. Tôi sợ quá đi. Cậu có phải muốn tôi nói bảo bối của tôi không từ hôn nữa, tôi muốn ở bên cậu cả đời. Tiếc là không thể nói ra những lời này. 12 thành có được thành tựu huy hoàng như ngày hôm nay là dựa vào sự khổ công dốc sức của chúng tôi. Cậu muốn phủ nhận công lao của chúng tôi? Đừng hòng. Đúng, từ trước đến nay Triệu gia tôi có được sự huy hoàng như ngày hôm nay là dựa vào tâm huyết của mỗi người Triệu gia chúng tôi ngưng tụ lại mà thành. Tôi muốn xem thử, từ hôn rồi sẽ có thiên khiển gì. Lý gia tôi trước đây đúng là chạy xe taxi, nhưng mỗi đồng tiền Lý gia tôi kiếm được đều là tiền mồ hôi nước mắt sạch sẽ. Còn về thiên khiển, nếu thật sự có thiên khiển cứ để nó đến. Lý gia tôi không tin Mạnh Trời. Đúng, Vương gia, Vương Diệu Đông, gia chủ Vương gia Trung Châu không tin Mạnh Trời. Tôi, Liễu Như Yên, càng không tin Mạnh Trời. Hiện nay Liễu gia tôi nắm trong tay dự án cầu vượt biển trị giá hàng trăm tỷ. Đây chính là điều mà vô số gia tộc nằm mơ cũng thèm muốn. Nếu thật sự có Mạnh Trời này, Mạnh Trời cũng đứng về phía Liễu gia tôi. Người đâu? Liễu Như Yên, trong tay cô bây giờ là mạng sống của toàn bộ người Liễu gia các cô. Tôi khuyên cô nên nắm chặt lấy, vô phương cứu chữa. Lâm Dương, hãy mở to mắt ra mà nhìn cho rõ. Đây chính là 20 năm trước tên sư phụ thầy bói của cậu lừa ông tôi ký kết hôn ước huyết khế. Hôm nay tôi, Liễu Như Yên, trước mặt tất cả các nhân vật nổi tiếng của 12 thành Trung Châu từ hôn với anh. Liễu Như Yên, cô tốt nhất nên suy nghĩ cho kỹ. Tôi không cần suy nghĩ, tôi muốn xem thử Mạnh Trời này có thể làm gì được Liễu gia tôi. Trời giúp ta rồi. Dừng tay. The film was translated and narrated by M Media. Hôn sự này không thể từ bỏ. Thành nhờ giữ chữ tín, cuối cùng bại do bội nghĩa. Một niệm sinh thì vạn thế vinh quang, một niệm diệt thì 12 thành diệt vong. Các người có biết anh ta là ai không? Liễu Uyển Du, cô đang nói bậy bạ gì vậy? Tỷ, hôn sự này không thể hủy được. Sợi xích sắt này không thể chặt đứt. Đây là mối ràng buộc cuối cùng giữa Liễu gia và vị sơn nhân kia. Đây là thiên chương do thần hậu Mạnh Giang Thành giáng xuống. Ngay cả trời cũng không đồng ý hủy hôn. Thần hậu Mạnh Giang Thành, người dân Giang Thành chúng ta đều tôn thờ ngài.
Lão nhân gia, sau gần ấy năm lại dám chỉ ý, kẻ hủy hôn sẽ mất mạng. Đây thật sự là thiên chỉ. Thật nực cười. Đã là thiên mệnh, tại sao chỉ thông báo cho một mình cô? Tôi mới là đích nữ Liễu gia. Hơn nữa, các vị gia chủ có mặt ở đây đều không nhận được thông báo. Một con nhóc như cô dựa vào cái gì? Dựa vào việc cô ấy thông tuệ. Quý vị đang ngồi đây ngu muội tột cùng. Câm miệng lại. Chỉ dựa vào ngươi cũng muốn ngăn cản Liễu gia ta ngày càng phát triển. Liễu Uyển Du, ngày thường cô không giúp tôi thì thôi, bây giờ cô còn muốn ngăn cản tôi sao? Tỷ, tự mình xem đi. Tôi còn tưởng là cái gì. Không phải chỉ là cô không biết từ đâu kiếm được một cuộn trục rách nát như thế này. Loại nhà quê này cô còn nói đỡ cho hắn. Tôi thật sự xấu hổ thay cho những cuốn sách cô đã đọc bao năm qua. Càng xấu hổ vì cùng xuất thân Liễu gia với cô. Cô đừng lấy cái này ra hù dọa tôi, đừng ảnh hưởng đến việc tôi theo đuổi những thứ của mình. Liễu Uyển Du, đầu óc cô thật sự có vấn đề. Tôi chỉ bênh vực lẽ phải. Tôi xứng đáng với tỷ tỷ cô hơn. Đây chính là lẽ phải. Tỷ tỷ cô không ưng gã nhà quê này thì không nên thực hiện hôn ước. Đây mới là lẽ phải. Những thứ khác tôi không biết, nhưng vị sơn nhân năm xưa đã lấy máu làm lời thề, lấy mạng làm dẫn chứng. Đây mới là lẽ phải. Tự đoạn thần mạch mới đổi được vinh hoa phú quý cho 12 thành. 12 thành chúng ta nên thực hiện lời hứa. Đây mới là lẽ phải. Không thực hiện lời hứa, thiên khiển sẽ giáng xuống. Đây cũng là lẽ phải. Lời nói phải trái khó phân, kẻ đáng mất mạng ngẩng đầu 3 thước. Có thần minh. Tôi muốn xem thử thần minh nào ở đâu ra, thiên khiển nào ở đâu ra. Có vài thứ với kiến thức nông cạn của cô, một khi đã nhìn thấy thì ngay cả cơ hội hối hận cũng không có. Lâm Dương, suy cho cùng ngươi vẫn không muốn ta hủy hôn phải không? Thay vì ở đây củ nhây thì không bằng quỳ xuống cầu xin ta đừng hủy hôn. Không được. Có gì không được? Tương lai của ta, Liễu Như Yên, nắm giữ trong tay ta. Xem thử thiên khiển nào ở đâu ra. Chẳng lẽ lời tiên tri này thật sự là giả sao? Gieo gió gặt bão, thời điểm chưa tới. 3 hơi thở sau, thiên khiển sẽ giáng xuống. Tỷ, cánh tay của tỷ. Chuyện gì thế này? Ngay cả lời khuyên của thần linh mà nhà họ Liễu chúng ta vẫn luôn thờ phụng, tỷ cũng không nghe sao? Thiên đạo luân hồi, thiện ác có báo. Trời muốn mưa, gái muốn gả chồng. Đây chẳng qua chỉ là một chút ban phát nhỏ thôi. Cô tưởng ta sẽ bận tâm sao? Liễu Uyển Du, cô chắc là đi du học, đọc sách đến ngốc rồi phải không? Chuyện mê tín dị đoan như vậy mà cô cũng tin. Tỷ, lão Liễu này, ông xem con gái ngốc của ông kia, rõ ràng là đọc sách nhiều quá rồi. Chỉ là một chút tổn thương da thôi mà, chỉ ảnh hưởng một chút đến thẩm mỹ, cứ tìm đại một bệnh viện là xong thôi mà. Đây, công trường Liễu gia. The film was translated and narrated by M Media. Sao trời lại sớm thế này? Dự báo thời tiết đâu có nói hôm nay mưa đâu. Có chuyện gì đâu, chẳng qua là để thằng nhóc đó gặp may thôi. Vừa đúng vào mùa mưa, chỉ là trùng hợp thôi. Mọi người chắc không tin thật chứ? Thằng nhóc này có thể hô mưa gọi gió. Nếu như nhóc con thật sự có thể hô mưa gọi gió, ta quỳ xuống dập đầu cho ngươi 100 cái. Hô mưa gọi gió hơi khó, nhưng đối với ta mà nói không phải là chuyện khó. Nhóc con, ngươi đúng là đồ thần kinh. Vừa rồi nói sẽ bỏ hôn ước sẽ bị trời phạt, bây giờ lại nói gì mà hô mưa gọi gió. Ngươi thật sự nghĩ muốn làm gì thì làm sao? Lâm Dương, ngươi thật sự làm mới lại nhận thức của ta về một người. Đến lúc này rồi vẫn còn giả thần giả quỷ ở đây. Chẳng lẽ tưởng chúng ta ở đây đều là kẻ ngốc sao? Mọi người vừa rồi đều đã thấy Liễu Như Yên, Liễu tiểu thư đã hủy bỏ hôn ước 20 năm trước rồi. Kết quả là chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Đúng vậy, Liễu tiểu thư sẽ hôn thư rồi, cũng chẳng có chuyện gì. Chúng ta cần gì phải lo lắng chứ? Ta đã nói rồi. Cái gì mà hôn thư huyết khế chứ? Chính là lão thần côn đó đang lừa gạt chúng ta.
Càng đáng thương hơn là 12 nhà Trung Châu chúng ta lúc đó lại còn tin tưởng, còn vì thế mà tuân thủ đến tận 20 năm trời. Đúng vậy, hôn ước này vốn dĩ là mê tín phong kiến. Lúc trước là chúng ta mù quáng mới đồng ý, đáng lẽ nên hủy bỏ từ lâu rồi. Đúng vậy. Lão già, đây chính là đám người mà năm đó ông tự chặt đứt thần mạch mà chọn ra. Liễu lão già tới. To gan. Liễu Mộ Bạch, Liễu Như Yên, hai đứa bất hiếu này. Liễu lão gia, cha của Liễu Mộ Bạch, mau xin lỗi. Lâm tiên sinh, ông nội. Ba tỉnh rồi. Ta không đến. Hai đứa phá ra chi tử các ngươi sẽ đưa nhà họ Liễu chúng ta vào chỗ chôn mất. Ông nội, ông đang nói cái gì vậy? Phải đó, cha. Ý cha là sao? Ý gì? Ngươi nói gì vậy? Ai cho các ngươi lá gan này dám trái lời hôn ước huyết khế? Các ngươi có biết hay không, trái lời hôn ước huyết khế có nghĩa là gì? Có nghĩa là nhất định sẽ bị trời phạt. Cha, cái hôn ước huyết khế gì đó đều là lão thần côn năm xưa lừa người. Vâng, ông nội, đó đều là lừa người. Làm gì có huyết khế nào, làm gì có thiên phạt nào. Liễu lão gia, nếu tôi nhớ không lầm thì 10 năm trước ngài đã trở thành người thực vật. Liễu gia tìm kiếm danh y khắp nơi nhưng không có kết quả, mà hôm nay ngài lại tỉnh lại. Điều này nói lên điều gì? Nói lên việc hủy hôn ước này không chỉ không bị trời phạt mà còn xảy ra kỳ tích. Đúng vậy, Liễu lão gia hôn mê bao nhiêu năm, vừa mới hủy hôn ước liền lập tức tỉnh lại. Đây quả thật là một kỳ tích. Phải đó ông nội, ông có nghe thấy không? Ông có thể tỉnh lại đều là nhờ con hủy hôn. Điều này đủ để chứng minh hủy hôn tuyệt đối sẽ không bị thiên phạt gì cả, mà ngược lại là phúc báo của Liễu gia chúng ta. Phúc báo gì chứ? Ông nội, các ngươi tưởng là do các ngươi hủy hôn mà ta mới tỉnh lại sao? Ta nói cho các ngươi biết, ta vẫn không cam lòng. Cơ nghiệp trăm năm của Liễu gia bị hủy hoại trong chốc lát. Đây là hồi quang phản chiếu. Ta trở về để nhắc nhở các ngươi. Lập tức, ngay bây giờ, quỳ xuống xin lỗi. Lâm tiên sinh, có lẽ con có thể cho Liễu gia chúng ta một con đường sống. Bảo con quỳ xuống xin lỗi hắn ta. Chuyện này tuyệt đối không thể. Hắn ta chỉ là một tên thần côn, là một tên lừa đảo bịp bợm. Ta, Liễu Như Yên, tuyệt đối không cúi đầu trước một tên lừa đảo. Đồ cháu bất hiếu, ngay cả lời của ta cũng không nghe. Mau quỳ xuống cho ta. Cha đừng làm loạn nữa được không? Tên tiểu tử này chỉ là một tên lừa đảo bịp bợm. Tất cả những hành vi hiểm ác của hắn, tất cả mọi người ở đây đều tận mắt chứng kiến. Cha có làm loạn thế nào đi nữa thì đen cũng không thành trắng. Ta làm loạn sao? Đồ nghịch tử, người nhất định phải đòi mạng lão phu mới được sao? Ông nội, con nể mặt huyết thống giữa con và ông mà gọi ông một tiếng ông nội. Nhưng nếu ông còn dám lộng hành như thế nữa, con không ngại cho người mời ông ra ngoài. Người dám? Con có gì không dám. Ông vì một tên lừa đảo như vậy mà lại động thủ với cháu gái ruột. Biết trước thế này, thà rằng cứ để ông nằm liệt giường cho rồi. Con, nhân quả báo ứng gì đó, huyết khế thiên khiển, cứ đến hết đi. Ta, Liễu Như Yên, không sợ. Con, đây là trời cao muốn diệt nhà họ Liễu ta rồi. Ông trời muốn diệt ta và cả nhà rồi. Ông nội, Lâm đại sư, lão phu cả đời chưa từng cầu xin ai, hôm nay cầu xin ngài tiếp nhận Liễu Hiển Du nhà chúng tôi. Khi thiên khiển giáng xuống, xin ngài cứu lấy nhà họ Liễu chúng tôi, dù chỉ để lại cho Liễu gia chúng tôi một mầm non, cũng đừng để Liễu gia chúng tôi tuyệt tự tuyệt tôn. Sư phụ tôi đã nói, trời gây họa còn có thể tha thứ, người gây họa không thể dung thứ.
Trời gây họa còn có thể tha thứ, người gây họa không thể sống. Cháu gái ngoan, Liễu gia chúng ta đều trông cậy vào con. Người đâu? Chăm sóc ông nội ta cẩn thận, để ông nội được chứng kiến Liễu thị ta sẽ làm sao phá bỏ mọi ràng buộc. Mặt trời mọc phương đông. Như Yên, lão gia nằm liệt giường 10 năm nên tinh thần có chút rối loạn. Cô đừng để tâm, yên tâm đi, không sao đâu. Vậy thì tốt. Chư vị, hôm nay mọi người đều đã thấy Liễu tiểu thư từ hôn. Không những chẳng có chuyện gì xảy ra, mà ngược lại, lão gia nằm liệt giường 10 năm lại tỉnh lại. Việc này đủ để chứng minh việc từ hôn là đúng. Đúng vậy, cái gọi là hôn ước huyết khế hoàn toàn chính là một lời nói dối trắng trợn. Hôm nay tôi mời chư vị cùng nhau phá bỏ lời nói dối đã đeo bám chư vị 20 năm qua. Kỳ đại hội Trung Châu này, cha tôi cùng với Trương gia ở Thượng Kinh cùng tham dự, chính là để nghênh đón điện chủ Long Điện xuất sơn. Lẽ nào các vị còn muốn mang theo thứ cặn bã phong kiến này sao? Chư vị, thiên khiển sắp giáng xuống, loại người này sẽ bị sét đánh đó. Tôi khuyên các vị một câu, hãy tránh xa hắn ta ra. Lâm Dương, người nghĩ Thập Nhị Thành sẽ tin người, hay tin đối tác nhiều năm? Chị, đừng sai lầm nữa, chị sẽ hại cả Liễu gia đấy. Hại? Bao năm nay vẫn luôn là tôi duy trì Liễu gia, còn cô đã làm gì? Đã bỏ ra cái gì? Không giúp thì thôi, đừng ở đây cản trở. Còn ngươi, mục đích đến đây hôm nay vốn đã không đơn thuần, giả thần giả quỷ, khó mà đường hoàng được. Ta là nể mặt mũi sư phụ ta năm xưa mới khuyên nhủ các vị. Đạo mạo Ngụy quân tử, miệng nam mô bụng bồ dao găm. Nếu ngươi trực tiếp thừa nhận là ngươi ham muốn của cải của Thập Nhị Thành chúng ta, thì có lẽ chúng ta còn nể mặt ngươi đôi chút. Nếu đã như vậy, Lý gia ta nguyện cùng Liễu gia cùng tiến. Lâm Thành Lý gia hủy hôn. Tuyên Thành, Triệu gia hủy hôn. The film was translated and narrated by M Media. Mão Thành Vương gia hủy hôn. Thần Thành Cố gia hủy hôn. Dần Thành Hồ gia hủy hôn. An Thành Bàng gia hủy hôn. Mai gia hủy hôn. Dậu Thành Tôn gia hủy hôn. Sở gia hủy hôn. Lâm Dương, thấy chưa? Trung Châu Thập Nhị gia đã toàn bộ hủy hôn ước. Từ nay về sau, ngươi không chỉ hôn ước bị hủy, mà còn trở thành chuột chạy qua đường ở Trung Châu, ai ai cũng muốn đánh. Tượng thần gãy nát này dựng ở đây bao nhiêu năm rồi? Người đâu? Đập nát nó cho ta. Tỷ tỷ, tỷ đừng sai lầm nữa. Sai lầm gì chứ? Tượng thần này vốn là do Thập Nhị Thành cùng nhau xây dựng. 3 phút. Đến nước này rồi mà còn giả vờ. Đừng nói 3 phút, ta cho ngươi tận 3 năm, ngươi cũng không thể lật ngược tình thế. Ngươi bây giờ quỳ xuống cầu xin, hôm nay có lẽ còn một đường sống. Nếu không, chỉ bằng việc ngươi hôm nay dám xúc phạm đến Trung Châu Thập Nhị đại gia tộc, ngươi tuyệt đối không thể sống sót. Vậy sao? Đương nhiên rồi. Nói dễ nghe một chút thì Thập Nhị gia tộc năm xưa đúng là từng nhận được một chút giúp đỡ của sư phụ ngươi, nhưng chỉ bấy nhiêu đó cũng không đủ để hôn ước phải được thực hiện. Những năm qua, cái gì nên trả cũng đã trả xong rồi, phải đấy. Chẳng lẽ còn muốn xây thái miếu cho sư phụ ngươi hay sao? Một chút giúp đỡ nhỏ nhoi, trong mắt các ngươi 12 tòa thành mọc lên từ đất, cao chọc trời, lại chỉ là chút giúp đỡ nhỏ nhoi. Ta thấy các ngươi vong ân bội nghĩa, qua cầu rút ván. Ta thấy ngươi mới là kẻ muốn lấy oán báo ân đấy, thật ghê tởm.
bám víu vào một chút công lao của sư phụ ngươi, muốn lấy lông gà làm lại tiễn, còn muốn đổi lấy vinh hoa phú quý cả đời sao? Không thể nào. Tỷ tỷ, tỷ thật sự không sợ gặp báo ứng sao? Báo ứng? Ta muốn xem có báo ứng gì không. Đúng vậy, Lý gia ta cũng muốn xem có báo ứng gì không. Nhà họ Triệu chúng tôi cũng muốn xem rốt cuộc sẽ có báo ứng gì. Chẳng lẽ một chút ân huệ nhỏ nhoi ban đầu lại có thể khiến chúng tôi bị trời phạt hay sao? Ân huệ nhỏ nhoi, cách cư xử của các ngươi thật ghê tởm. Sư phụ tôi tự chặt đứt thần mạch, trong mắt các người chỉ là ân huệ nhỏ nhoi thôi sao? Thần mạch, thần côn thì có thiên lý rõ ràng, gieo nhân nào gặt quả đấy. Tôi muốn xem một chút giúp đỡ. Chúng tôi không muốn thực hiện hôn ước đó thì trời cao dám làm gì? Trời cao thì định làm gì nào? Thiên phạt đến rồi. Nhà họ Liễu tiêu rồi. Gia chủ Liễu, xin hãy nén bi thương. Ba, Liễu lão gia vừa rồi vẫn còn khỏe mạnh, sao đột nhiên lại? Phải đó. Hơn nữa, thời gian đếm ngược của thằng nhóc này trùng khớp. Chẳng lẽ thật sự có thiên phạt? Không biết nữa. Cái này thật tà môn. Đây là thiên phạt mà cậu nói sao? Khiến cha tôi phải trả giá bằng mạng sống. Ông nghĩ hay lắm. Chỉ một cái mạng thôi, chẳng đáng là món khai vị. Ý cậu là sao? Đền mạng cha tôi vẫn chưa đủ sao? Chưa đủ. Huyết khế hôn ước là do sư phụ tôi thật sự tự chặt thần mạch, dùng sức mạnh vô thượng của thần mạch để nghịch thiên cải mệnh cho 12 gia tộc các người. Liễu lão gia sớm đã nên tuyệt mệnh. Đây là sư phụ tôi đã nối lại mạng sống cho ông ta. Bây giờ các người lại hủy hôn ước. Chính các người đã tự tay hại ông ta. Liễu thúc, đừng nghe hắn nói bậy. Sao có thể là thiên phạt được? Liễu lão gia vốn dĩ bệnh nặng quấn thân, hôn mê 10 năm mới tỉnh lại, lại bị hắn kích động, cho nên mới ra nông nỗi này. Cha, con cũng nghĩ vậy. Ông nội vốn đã yếu, thêm vào đó lại bị cái thứ thiên phạt này dọa cho nên mới bất ức, đột nhiên nôn ra máu mà mất mạng. Tuyệt đối không thể là thiên phạt gì đó. Liễu Như Yên, sự cố chấp của cô sẽ hại nhiều người hơn. Mê tín sẽ hại nhiều người mất mạng hơn. 30 giây. Cậu giả vờ nghiện rồi hả? Lâm Dương, cậu thật sự nghĩ có thể hù dọa được chúng tôi phải không? Đừng nói 30 giây. 3 tiếng tôi cũng đợi. Tôi đợi. Tôi cũng đợi. 30 giây sẽ đến rất nhanh thôi. Tôi muốn xem. Chỉ là hủy hôn thôi mà. Trời cao, còn có thể nổi giận sao? Ngươi lập tức sẽ thấy. 5 4 3 2 1. Cái gì? Cầu sập rồi. Nhanh, nghĩ hết mọi cách giữ cho cầu đừng sập. Tuyệt đối không thể để cầu Vân Hải bị sập. Cầu Vân Hải là dự án mà nhà họ Liễu tôi đã đầu tư tất cả vốn liếng. Tuyệt đối không thể có chuyện gì. Ông trời phù hộ. Cha, có chuyện gì vậy? Dự án cầu vượt biển xuất hiện vết nứt trên cầu. Cái gì? Cầu sắp sập rồi. Vương Cục, ngài sao cũng biết rồi. Không, tôi không có ý định giấu giếm. Tôi đã sắp xếp người dốc toàn lực cứu chữa. Tôi đảm bảo sẽ không có chuyện gì xảy ra. Cao Cục, dự án của chúng ta không hề có sự gian dối nào cả. Tôi đảm bảo sẽ không có bất kỳ vấn đề gì. Thị trưởng đại nhân, ngài cứ yên tâm, sẽ không có ai mất mạng cả. Cha, Như Yên, con nói là sẽ thật sự không có thiên khiển xảy ra chứ? Đang yên đang lành
Sao lại xuất hiện vết nứt trên cầu? Sao có thể là thiên khiển được? Cha đừng tự dọa mình nữa. Vết nứt trên cầu trước đây cũng không phải là chưa từng xảy ra. Cây cầu vượt biển này sao có thể đơn giản là có thể xây dựng được? Chị, đến nước này chị vẫn không tin sao? Im miệng. Vết nứt trên cầu không có nghĩa là cầu nhất định sẽ sập. Cái gì? Cầu sập hoàn toàn rồi. Ba, dự án cầu vượt biển tiêu rồi. Ba, nhà họ Liễu chúng ta cũng tiêu rồi. Ba, sao rồi? Như Yên, cầu Bân Hải sập rồi. Dự án này gần như đã đầu tư toàn bộ vốn liếng của nhà họ Liễu, giờ tiêu rồi. Trời ơi, dự án cầu vượt biển của nhà họ Liễu vậy mà sập rồi. Đây là dự án trăm tỷ đó. Nhà họ Liễu tiêu rồi. Dự án trăm tỷ như vậy, chỉ riêng tiền nhà họ Liễu ứng trước cũng đã lên đến hàng chục tỷ. Bây giờ tất cả đều hóa thành cho bụi. Điều này còn chưa tính đến sự thất bại của dự án, phải gánh chịu trách nhiệm pháp lý. Với dự án lớn cấp độ này, một khi thất bại, tất cả mọi người trong nhà họ Liễu đều sẽ gặp đại họa. Đúng vậy. Chẳng lẽ nhà họ Liễu chúng ta bị trời phạt sao? Cha, cuộc hôn nhân này thật không nên hủy bỏ. Đây chính là thiên khiển của nhà họ Liễu chúng ta. Đây là báo ứng của nhà họ Liễu chúng ta sao? Liễu thúc, dự án của nhà họ Liễu sập là do vết nứt trên cầu gây ra. Đây là tai họa do con người gây ra. Tôi nghi ngờ là Liễu Uyển Du, nên Lâm Dương đã được báo trước. Nếu thật sự là thiên khiển, sao có thể chỉ nhà họ Liễu các người? Đúng vậy lão Liễu, xảy ra chuyện này, tôi khuyên ông vẫn nên điều tra trước. Biết đâu là do bên thi công dự án đánh cháo hoặc là làm ẩu. Không nên đổ hết mọi chuyện cho thiên khiển. Xét cho cùng, việc từ hôn này 12 nhà chúng ta đều có cả. Nếu thật sự có thiên khiển thì mọi người đều phải chịu mới đúng. Alo, có chuyện gì? Đang bận đây, Lý Tổng, không ổn rồi. Kho hậu cần của chúng ta bị cháy rồi. Cái gì bị cháy? Kho nào vậy? Tất cả các kho đều bị cháy. Cái gì? Tất cả các kho đều bị cháy rồi. Bốn kho hàng lớn của tôi, chục tỷ vốn liếng của tôi. Lâm Dương, đây có phải là cái hôn thư huyết khế mà cậu nói đó không? Tôi có thể rút lại không? Nhà họ Lý chúng tôi không từ hôn nữa, muộn rồi. Nước có quốc pháp, trời có thiên uy. Các người đã vi phạm huyết khế, thiên khiển ắt sẽ giáng xuống, giảm thọ, mất của, thất thế. 12 nhà Trung Châu các người, không một ai thoát được. Lâm Dương, đúng là cho cậu chút nắng là cậu bắt đầu rực rỡ rồi. Rõ ràng chỉ là tình cờ xảy ra. Hai tai họa nhân tạo cũng dám nói là thiên khiển. Tai họa nhân tạo chẳng phải sao? Thiên khiển. Tiếp tục. Sếp, tàu chở hàng của chúng ta ở Thái Bình Dương bị cuốn vào xoáy nước rồi. 6 chiếc tàu, tất cả đều bị cuốn xuống đáy biển. Anh nói gì? Vùng biển Thái Bình Dương sao có thể đột nhiên xuất hiện xoáy nước dưới đáy biển được? Sư phụ, bọn người này vi phạm huyết khế, đáng lẽ phải trả giá. Cái gì? Bệnh bò điên lây lan vào đồng cỏ, châu bò đều mất hết. Alo. Cái gì? Thị trường tài chính xuất hiện tình trạng sụp đổ trăm năm khó gặp. Thị trường chứng khoán trong một ngày vậy mà sụp đổ tới 3 lần. Cái này. Cái gì? Đang bận đây. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Chuyện gì? Bọn ngươi không tin thiên mệnh, thần minh khó dung thứ. Anh còn ở đây nói nhăng nói cuội. Chị có quên hồi nhỏ nhà họ Liễu chúng ta sống khổ sở thế nào không? Thiên mệnh khó trái, thuận thiên mệnh thì sống,
nghịch thiên mạnh thì vong. Nhảm nhí, nhất định là hắn. Giở trò. Ngoài Thiên Khiển, ai có thể khiến 12 thành Trung Châu thay đổi cục diện trong một ngày? Các người vẫn chưa tin sao? Lâm Dương, việc từ hôn thật ra là do nhà họ Tưởng xúi giục và nhà họ Liễu dẫn đầu. Ý tôi ban đầu thật sự là không muốn từ hôn, có thể ra tay giúp đỡ, giúp nhà họ Vương ta hóa giải thiên kiếp không? Đúng vậy, đều là nhà họ Liễu yêu cầu chúng tôi cùng nhau từ hôn. Nếu không, nhà họ Hồ chúng tôi tuyệt đối sẽ không từ hôn. Nhà họ Lý chúng tôi cũng vậy, nghe lời nhà họ Liễu. Nhà họ Cố chúng tôi cũng vậy, nhà họ Bàng cũng vậy, ta cũng vậy. Nhà họ Sở cũng vậy, ta cũng vậy. Nhà họ Mai cũng vậy. Giảm thọ, mất của, mất quyền. Các ngươi coi Thiên Khiển này là trò đùa trẻ con sao? Nói giải trừ là giải trừ được sao? Ngươi đừng có được coi đòi tiên. Không, điều này còn lâu mới đủ. Ngươi thật sự muốn dồn chúng ta vào chỗ chôn sao? Không phải ta muốn dồn các ngươi vào chỗ chôn, mà là các ngươi tự gây ra nghiệp chướng, tự đẩy mình vào con đường tuyệt lộ này. Tiểu tử, ta khuyên ngươi nên nhìn rõ tình thế. Tuy 12 đại gia tộc chúng ta gặp phải kiếp nạn này, nguyên khí đại thương, nhưng chúng ta có 20 năm tích lũy, không phải là con cừu non để ngươi tùy tiện bắt nạt. Đúng vậy, Lâm Dương, trước đây là chúng ta đã đánh giá thấp ngươi, cũng đánh giá thấp huyết khế này. Bây giờ, xin nhận lỗi với ngươi. Thiên Khiển cũng đều gánh chịu. Ngươi đừng dồn ép chúng ta đến đường cùng, hãy hóa giải Thiên Khiển cho chúng ta. Nếu không, 12 nhà Trung Châu chúng ta sẽ không tiếc cùng ngươi cá mất lưới rách. Nếu chúng ta chỉ có con đường bỏ mạng, vậy thì chúng ta cũng nhất định sẽ không để ngươi yên ổn. Các ngươi đang uy hiếp ta sao? Tiểu tử, chúng ta không phải đang uy hiếp ngươi. Ta thấy Lâm Dương ngươi còn trẻ, còn có tương lai rất dài. Chúng ta mỗi bên nhường một bước, trời cao biển rộng. Cho chúng ta một con đường sống, cũng là cho chính mình một con đường sống. Lũ sâu bọ các ngươi, ai cho các ngươi lá gan dám nói với ta mỗi bên nhường một bước, trời cao biển rộng? Lâm Dương, ta hỏi ngươi lần cuối, thật sự không cho chúng ta đường sống sao? Đường sống? Ta đã từng cho các ngươi đường sống, là các ngươi không biết trân trọng. Bây giờ huyết khí đã phá, Thiên Khiển đã thành, các ngươi còn muốn ta vì 12 gia tộc các ngươi nghịch thiên cải mệnh sao? Các ngươi xứng sao? Lâm Dương, ngươi chẳng qua chỉ là một tên thầy bói. Cho dù ngươi đoán đúng định mệnh của 12 gia tộc chúng ta, vẫn là một thầy bói. Ngươi bây giờ lập tức cho 12 gia tộc giải trừ Thiên Khiển. Nếu không, 12 gia tộc chúng ta sinh tử vùng lên, ngươi tuyệt đối không có đường sống. Quả báo ngày nay, nhân gieo ngày xưa. Thiên Khiển này không giải được, còn đường sống của Lâm Dương ta đang đứng. Ta muốn xem có ai có thể chặt đứt đường sống của Lâm Dương ta. Ta dám chặt đứt đường sống của ngươi. Lâm Dương, ngươi sai là vì không biết điều. 12 thành Trung Châu bọn họ sợ Thiên Khiển, ta Tưởng Hạo Kiệt không sợ. Đúng, trên người Tưởng Thiếu không có Thiên Khiển, ngươi làm gì được hắn? Trên người hắn có Thiên Khiển hay không, ta không biết, nhưng trên đầu hắn bốc khói đen. Ta thấy hắn sắp trầu trời rồi. Tìm chỗ nào mát mẻ mà ở đi. Chuyện này không phải ngươi có thể hòa giải, cũng không phải ngươi có thể quản. Trên đời này còn có chuyện Tưởng Thiếu không quản được sao? Cho dù cầu Liễu gia ta sập thì sao? Tưởng Thiếu có thể giúp ta xây lại cầu, nối lại đường dây. Còn ngươi thì có gì? Nói đúng lắm. Lâm Dương, biết điều thì mau giải trừ Thiên Khiển. Nếu không hôm nay ta cho ngươi không ra khỏi cửa này được. Ngươi đây là uy hiếp. Ta uy hiếp ngươi thì sao? Ta nói cho ngươi biết, yến tiệc hôm nay là do đại tiểu thư Trương gia thượng kinh Trương Vãn Ninh vì nghênh đón điện chủ Long Điện xuất sơn mà đích thân tổ chức. Còn ta là bạn thân của đại tiểu thư Trương gia. Nếu ngươi còn dám tiếp tục gây rối ở đây, Trương gia tuyệt đối không tha cho ngươi. Còn ngươi nữa, Liễu Uyển Du, phản bội gia tộc, nhất định sẽ phải chịu hậu quả còn nghiêm trọng hơn cả Thiên Khiển. Hắn ở đây yêu ma quỷ quái, lừa bịp người khác. Nếu điện chủ đích thân đến, nhất định sẽ cắt lưỡi hắn, mọc mắt hắn, cắt gân hắn, rút xương hắn,
Nghiền xương hút tủy, khó mà xoa dịu lòng dân. Đúng, Trương gia thượng kinh không thể phá hỏng. Tiệc xuất sơn không thể sỉ nhục. Ta xem là ai nói xấu Trương gia. Là ai dám ở đây nói xấu Trương gia ta, nói xấu người đàn ông của Trương Vãn Ninh ta? Ngươi là... Dì nhỏ bảo ngươi đi xem mắt với ta. Ngươi chạy đi đâu rồi? Xem mắt sao? Nhầm rồi, vì ngươi bỏ xem mắt. Nhưng đàn ông của ta, Trương Vãn Ninh, ai cũng không cướp được. Lâm Dương, còn tưởng có người nào có thể cứu ngươi chứ? Kết quả lại đến một loại đàn bà đói khát, còn nói ra loại lời không biết liêm sỉ này. Nhận một tên quê mùa làm chồng. Ta thấy loại đàn bà như ngươi chính là loại thân phận hèn hạ, địa vị thấp kém, công việc ti tiện, tầm nhìn hạn hẹp. Ngươi nói gì? Ta nói ngươi không biết liêm sỉ. Ta nói ngươi thân phận hèn hạ, địa vị thấp kém, công việc ti tiện, tầm nhìn hạn hẹp. Ta nói ngươi và hắn giả tạo. Từ khi vào bữa tiệc này, không biết đã kéo thấp đẳng cấp bữa tiệc này xuống bao nhiêu bậc. Theo lời ngươi nói, thân phận ngươi không tầm thường, địa vị ngạo thị quần hùng, công việc lại còn đàng hoàng, tầm nhìn rộng mở. Đó là điều đương nhiên. Liễu gia ở mảnh đất nhỏ bé Trung Châu cũng coi như là cục phân chuột, có chút chỗ đứng. Tuy nhiên, Liễu gia những năm này chỉ lo kiếm tiền, lại không dạy ngươi nên làm người ra sao. Không dạy ngươi kiêu căng thì thiệt hại, khiêm tốn thì có lợi. Không dạy ngươi khi đối mặt với thân phận địa vị cao hơn ngươi rất nhiều thì nên cúi đầu mà nói chuyện. Nếu ngươi không biết nói chuyện, ta có thể sai người cắt lưỡi ngươi. Chỉ bằng ngươi. Ngươi nhìn bề ngoài ra dáng người ăn mặc chỉnh tề đoan trang, nhưng trên thế giới này, thứ một người phụ nữ cần chưa bao giờ là dung nhan dễ tàn phai, mà là một quyền lực, một chỗ dựa, một người có thể đối mặt với sự xô đẩy của dòng thời đại, một người đàn ông thẳng lưng, có quyền có thế. Ý ngươi là hắn chính là người đàn ông đó. Ngươi thấy hắn thế nào? Dung mạo tầm thường, xấu như lợn. Dung mạo chỉ là bề ngoài, quyền thế mới là lớp áo khoác thật sự của đàn ông. Dựa vào việc Tưởng Hạo Kiệt ta là nam nhân của Trương đại tiểu thư thượng kinh, hôm nay nhà họ Trương mở tiệc, ta có thể đè bẹp ngươi trăm lần. Sao ta lại không biết cô ấy còn có nam nhân như ngươi? Ngươi là cái thá gì mà cũng xứng biết chuyện của Trương đại tiểu thư? Ta thấy ánh mắt chọn đàn ông của ngươi, cho dù ở thượng kinh nhà họ Trương, cũng chỉ là đồ bỏ đi. Ta đoán ngươi chỉ là tên tiểu tốt được phái đến từ thượng kinh nhà họ Trương. Không ngại nói cho ngươi biết, Tưởng gia ta ở thượng kinh chính là người được sủng ái trước mặt Trương gia. Ta khuyên ngươi đừng nên xen vào việc của người khác, nếu không đợi đến khi Trương đại tiểu thư trách tội xuống, ta e là ngươi không gánh nổi đâu. Vậy sao? Ta sợ quá đi. Bây giờ sợ còn kịp. Cút ra ngoài ngay. Ngươi dám đánh ta? Đánh thì đã đánh, chẳng lẽ còn phải chọn ngày sao? Ngươi dám đánh Tưởng thiếu gia, ngươi chán sống rồi, có người không? Ta xem ai dám động thủ. Tiểu thư nhà ta chính là người phụ trách bữa tiệc này, Trương Vãn Ninh, đại tiểu thư của Trương gia thượng kinh. Cái gì? Cô ta là đại tiểu thư Trương gia? Người đứng đầu tập đoàn Vạn Tỷ, thật hay giả vậy? Cô ta lại là Trương Vãn Ninh sao? Không thể nào, cô ta tuyệt đối không thể là Trương Vãn Ninh. Lâm Dương, bây giờ cậu giỏi lắm nhỉ? Cậu dám thuê diễn viên sao? Lại còn dám mạo danh đại tiểu thư Trương gia? Sao không nói gì? Cậu tưởng cậu không nói gì thì chuyện hôm nay coi như xong sao? Tôi nói cho cậu biết, hôm nay cậu tiêu đời rồi. Yến tiệc hôm nay là yến tiệc Long Vương xuất sơn. Long ngẩng đầu, há có thể dung thứ cho lũ tiểu nhân các ngươi ở đây hồ đồ tác quái. Các ngươi cứ đợi đấy. Ba, có người gây rối trong yến tiệc. Tưởng Thiên Hào, gia chủ Tưởng gia Trung Châu, ba mau tới đây, dám gây rối trong yến tiệc, xem ra là không muốn sống nữa rồi. Thu đội về khách sạn bán đảo. Điện thoại tôi đã gọi rồi, ba sẽ tới ngay. Hôm nay không ai cứu được cậu đâu. Còn cả cô nữa, lợi hại lắm. Không biết cha anh là ai? Lâm Dương, quả nhiên là đồ từ trong núi ra. Kẻ vô tri thì không biết sợ là gì. Cha của Tưởng thiếu tuy không nằm trong thập nhị thành Trung Châu, nhưng những người có mặt ở đây không một ai dám nhìn thẳng vào ông ấy. Không dám nhìn thẳng vào ông ấy. Mặt mũi khó coi lắm sao? To gan, nếu người biết
thân phận thật sự của cha Tưởng Thiếu và địa vị của ông ấy trong yến tiệc hôm nay, thì sẽ không nói ra những lời ngu xuẩn như vậy. Vậy sao? Tôi xin rửa tai lắng nghe. Cha của Tưởng Thiếu là Tưởng Thiên Hào, gia chủ Tưởng gia Trung Châu. Trong yến tiệc điện chủ Long Điện xuất sơn hôm nay, cha của Tưởng Thiếu không chỉ là sứ giả của Long Điện, mà còn hầu hạ trước sau cho điện chủ Long Điện. Hầu hạ trước sau? Chẳng phải là làm đầy tớ sao? Lợi hại đến vậy sao? Cái gì? Trên đời này không phải ai cũng có tư cách phục vụ Long Vương. Đúng vậy, kẻ phục vụ sâu bọ là kẻ hạ lưu ti tiện, kẻ phục vụ Long Vương là kẻ tôn quý vô thượng. Hôm nay Tưởng gia chúng ta chính là kẻ tôn quý vô thượng đó. Tôn quý vô thượng hay lắm. Một tên đàn ông cũng dám nói chuyện quyền thế. Ta nghe nói lần này điện chủ xuất sơn là vì tượng đá của sư phụ ta mà đến. Phá tượng đá tính là cái thá gì? Tưởng Hạo Kiệt, không được đụng vào. Đây không phải là một pho tượng đá bình thường. Đây là sư phụ của Lâm Dương, là thánh vật. Thánh vật? Hai người các ngươi đến giờ vẫn còn ở đó nói nhăng nói cuội. Hôm nay ta sẽ đập nát pho tượng của tên thần côn này, vạch trần bộ mặt giả dối của các ngươi. Tưởng Hạo Kiệt, ngươi chán sống. The film was translated Long and Đỉnh. narrated by M Media. Sư phụ, không ngờ người lại để thần Long Đỉnh ở chỗ này. Xem ra người đã tính toán từ trước 12 gia tộc sẽ tự hôn. To gan, ai dám động đến Tỏa Long tượng? Cha, cuối cùng cha cũng đến rồi. Cút. Tôi đi sân bay chuẩn bị nghi thức đón tiếp. Giao hậu phương cho con quản lý. Còn lại quản lý kiểu này sao? Tỏa Long tượng vậy mà bị đập vỡ rồi. Cha, hòn đá nát này chẳng phải là do sư phụ tên nhà quê đó sao? Sao lại biến thành Long Đỉnh rồi? Sư phụ, đây đâu còn là pho tượng của tên thầy bói đó nữa. Sau đó được đích thân đế vương tu sửa. Bên trong cất giấu Long Đỉnh. Tượng đá chấn thần mạch. Đế vương tàng Long Đỉnh. Đây chính là Tỏa Long tượng. Được đế vương đích thân tu sửa, quả thật xứng đáng gọi là Tỏa Long tượng. Ai đập vỡ cái này? Không phải tôi, là hắn. Là tên phế vật này đập vỡ. Ngươi có biết tội không? Biết tội? Mắt nào của ngươi thấy ta đập vỡ? Câm miệng. Ngươi mau bỏ lại đây. Quỳ trước mặt ta, ta có thể tha thứ cho ngươi. Nếu không, hôm nay ngươi sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Nói nhảm, rõ ràng không phải Lâm Dương đập vỡ. Các ngươi đổi trắng thay đen. Cho dù ta đổi trắng thay đen thì ngươi làm gì được ta? Trật tự hội trường này vốn là do Tưởng gia ta quy định. Hôm nay ta nói ai đập vỡ, chính là kẻ đó đập vỡ. Các ngươi nói xem, Tỏa Long tượng này là do ai đập vỡ? Lâm Dương. Các ngươi, đây là cái gì? Đây là cường quyền, là tên nhà quê ngươi. Dù có đạo hạnh cao thâm, bỏ cả đời cũng không có được thứ này. Cường quyền hay lắm. Ta thấy ngươi chưa bao giờ biết thế nào mới là cường quyền thực sự. Cường quyền nên lấy từ dân, dùng cho dân. Nói nhảm nhiều thế làm gì? Còn không mau quỳ xuống. Nghe thấy không, Lâm Dương, mau quỳ xuống. Tỏa Long tượng này ta tận mắt thấy, chính là ngươi đập vỡ. Ngươi, Lâm Dương, đừng chối cãi nữa. Mau quỳ xuống. Quỳ xuống. Được, không quỳ phải không? Mọi người cùng lên. Đánh gãy chân hắn, lôi hắn lại đây cho ta. Đủ rồi. Tưởng Thiên Hào, ngươi bất quá chỉ là người được Trương gia ta nuôi dưỡng. Ai cho ngươi lá gan lớn như vậy, dám bất kính với Lâm Dương? Ngươi thật sự cho rằng mình là đại tiểu thư của Trương gia sao? Ta thấy ngươi là nữ nhân, ta không muốn dạy dỗ ngươi. Xem ra ngươi bây giờ chán sống. Vậy hôm nay ta diệt ngươi. Người đâu? Bắt lại cho ta. Huyền Giáp Quân đâu?
Tìm đâu ra đám diễn viên này vậy? Chuẩn bị cũng khá đầy đủ đấy. Còn tiện nhân, hôm nay ta sẽ cho người biết, ở Trung Châu tưởng ra ta chính là trời. Duy chỉ có người thượng kinh mới đáng để ta cúi đầu. Vỏn vẹn vài diễn viên ta còn chẳng để vào mắt. Còn câm miệng. Đây đúng là lệnh bài của Trương gia thượng kinh. Cô ấy thật sự là đại tiểu thư Trương gia, Trương Vãn Ninh. Cha già lú lẫn rồi. Con câm miệng cho ta. Đại tiểu thư, tôi không biết ngài đích thân đến, xin ngài hãy tha cho con trai tôi xin thay con trai chuộc tội. Ngươi nên quỳ không phải là ta, mà là hắn. Sao cơ? Hắn là nam nhân Trương Vãn Ninh ta coi trọng, không đáng để ngươi ngưỡng mộ sao? Đáng. Xin lỗi, cô gái này thú vị đấy, ta thích. Cha người, thì ra ngươi là con trai của Tưởng Thiên Hào. Ta còn tưởng ngươi gọi được ai tới chứ. Hóa ra chỉ là một tên đầy tớ. Ngươi, đừng ngươi nữa. Qua đây. Không qua phải không? Được, vậy ta qua đó. Ngươi muốn làm gì? Ta muốn làm gì? Lát nữa ngươi sẽ biết. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Ta hỏi ngươi, tại sao lại nhầm vào? Cố ý hãm hại Lâm Dương. Tôi không có cố ý nhầm vào. Trương tiểu thư, cô nghe tôi giải thích. Ta không nghe. Bắt hắn quỳ xuống cho ta. Còn tiện nhân, ngươi dám bẻ gãy chân ta. Ngươi mắng ta cái gì? Còn tiện nhân, con câm miệng cho ta. Đồ nghịch tử. Muộn rồi. Đại hạ, tứ vực, bát hoang thập bát quận, chưa có ai dám mắng Trương Vãn Ninh ta. Kể cả hoàng tộc thượng kinh cũng chưa từng. Mà hôm nay, ở cái Trung Châu nhỏ bé này, ta lại gặp phải. Thật thú vị. Trương đại tiểu thư, xin cô hãy tha cho con trai tôi. Cút. Kéo tên này xuống. Về đi. Lâm Dương, Liễu Như Yên hỉ kết lương duyên. Đây là hôn thư. Bằng không thì sao? Thật không ngờ tới, nam nhân ta coi trọng lại bị từ hôn. Ai là Liễu Như Yên? Tôi. Hôn thư này là cô xé. Là tôi xé. Cô muốn tự hôn với Lâm Dương. Ta hỏi ngươi đó. Phải. Ngươi là cái thứ gì? Cũng xứng đề cập chuyện từ hôn với Lâm Dương. Lý gia Lâm Thành, Triệu gia Tuyên Thành, Vương gia Mão Thành. Được. Các người vậy mà lại xé hôn ước với Lâm tiên sinh. Chúng ta trước đây không biết Lâm Dương và Trương tiểu thư quen biết nhau. Hóa ra hắn là người của Trương đại tiểu thư. Thảo nào có thiên tai nào đâu. Đây là nhân họa. Trương đại tiểu thư, chúng tôi nguyện ý khôi phục hôn ước. Không cần. Lũ ngu xuẩn các ngươi, những kẻ không nhận ra chân long, cả đời chỉ xứng đáng an phận thủ thương, còn không xứng với hôn ước của Lâm tiên sinh. Lâm Dương, nếu các nhà đều đã từ hôn với ngươi, khách quý tặng lễ, trời giáng tường thụy. Dâng lễ. Thay y phục cho Lâm tiên sinh. Hôm nay, ta Trương Vãn Ninh, đích nữ Trương gia thượng kinh, gả cho Lâm tiên sinh. Luôn bên cạnh Lâm tiên sinh. Nàng muốn gả cho ta. Đúng, ta gả cho chàng. Ta, với tư cách là đích nữ Trương gia thượng kinh, có gia thế hiển hách, quyền lực tối cao. Chỉ cần chàng bằng lòng cưới ta, chàng có thể bình bộ thanh vân, một bước trở thành người đứng trên vạn người ở Long Quốc. Đến lúc đó, những người này chàng có thể tùy ý xử trí.
Muốn họ sống thì sống, muốn họ trầu trời thì trầu trời. Không chỉ những thứ này, ta còn có thể cho chàng hưởng thụ tột bậc. Thế nào? Xin lỗi, ta vừa bị 12 nhà từ hôn, không có tâm trạng nghĩ đến những chuyện này. Ngươi lẽ nào là vì cô ta? Cô ta? Không phải. Không sao, ta có thể đợi chàng, không vội. Chúng ta có thể từ từ. Ngươi muốn từ từ thế nào? Tây Môn Gia Thượng Kinh. Tây Môn Chiêu Tuyết đến. Tây Môn Gia Thượng Kinh. Tây Môn Chiêu Tuyết. Tây Môn Gia Thượng Kinh chính là cái gia tộc ngang hàng với Trương Gia Thượng Kinh đó sao? Trương Vãn Ninh, ta vừa nghe nói cô muốn gả cho hắn. Có thật không? Nói nhảm, đương nhiên là thật. Bản tiểu thư một lời đã nói ra. Tứ mã nan truy. Trương Vãn Ninh, cô là nữ nhân của ta mà. Thật to gan. Ngươi, Tây Môn Chiêu Tuyết, ngươi làm gì? Làm gì? Trương Vãn Ninh, Trương gia các ngươi ở Trung Châu này đúng là có thể một tay che trời. Nhưng đừng quên, bà nội ngươi đã sớm hứa với ta sẽ gả ngươi cho ta. Chuyện bà nội ta đã hứa với ngươi liên quan gì đến Trương Vãn Ninh ta? Nếu ngươi không phục thì cứ đi tìm bà nội ta. Vậy sao? Ngươi dám động vào Trương Vãn Ninh một lần nữa, đừng trách ta không khách khí. Không khách khí? Ngươi có gì mà không khách khí? Ngươi biết ta là ai không? Ta là thiếu chủ Tây Môn Gia Thượng Kinh. Cha ta là Tây Môn Vương, do quốc chủ xác phong. Dưới trướng có 30 vạn quân Tây Lương. Ngươi là cái thá gì? Có tư cách gì mà nói chuyện bất kính với ta? Tây Môn Vương không biết so với Tân Long của Long Điện thì như thế nào? So với Tân Long của Long Điện, cha ta quả thật chẳng là gì cả. Nhưng so với ngươi, ta chỉ cần một tay cũng có thể lấy mạng ngươi. Vậy sao? Tây Môn thiếu gia, ngài hà tất phải đôi co với loại người này? Chỉ làm giảm thân phận của ngài thôi. Ngươi là ai? Tiểu nữ tử là Liễu Như Yên, Liễu gia Trung Châu. Tây Môn thiếu gia, hôm nay nếu ngài muốn xử lý hắn có một tội tử. Tội gì? Lâm Dương tự ý đập bể tỏi Long Tượng, thậm chí còn chạm vào Long Đỉnh. Ta thừa nhận chúng ta 12 nhà Trung Châu từ hôn bị Thiên Khiển là đúng. Nhưng Thiên Khiển tuy đáng sợ, nhưng cũng không nghiêm trọng bằng việc hắn phá hủy tỏi Long Tượng, chạm vào Long Đỉnh. Ngươi đập bể, bọn họ nói là ta thì chính là ta. Lâm Dương, chuyện này không thể nói bừa được. Vừa rồi chuyện thạch tượng, rõ ràng là nhà họ Tưởng vu oan cho ngươi. Ngươi căn bản không hề đập bể thạch tượng. Vậy ngươi có chạm vào Long Đỉnh không? Long Đỉnh này là do ta mà có. Ta không chỉ chạm, ta còn nâng lên nữa. Ngươi còn dám nâng lên? Trương Vãn Ninh, cô nghe thấy chưa? Người đàn ông cô tìm hình như có vấn đề về đầu óc. Lâm Dương, ngươi thật sự đừng nói bừa nữa. Cứ tiếp tục thế này, đến ta cũng không bảo vệ được ngươi đâu. Bảo vệ? Ngươi đang làm gì vậy, Vãn Ninh? Hôm nay yến tiệc xuất sơn của Tân Long là để chào đón Tân Long Vương. Long Đỉnh này là bảo vật truyền thừa Tiên Long để lại cho Tân Long. Lũ phàm phu tục tử dám tự ý chạm vào, mất mạng. Huống chi là nâng lên. Đúng vậy, Lâm Dương, hôm nay người phá hủy tỏi Long Tượng đã là tội tử, huống chi người còn dám chạm vào Long Đỉnh. Cảm ơn người đã đắc tội với Tân Long của Long Điện. Đợi Tân Long đăng cơ, nhất định sẽ hóa giải Thiên Khiển cho những người có công như chúng ta. Đúng vậy, Thiên Khiển tuy đáng sợ, nhưng Điện chủ Long Điện nhất định có uy lực nghịch thiên, thay đổi ý trời. Loại Thiên Khiển này hắn dễ dàng hóa giải được. Thiên Khiển còn con, Điện chủ búng tay là tan. Ý các ngươi là Điện chủ Long Điện sẽ giúp các ngươi hóa giải Thiên Khiển này? Đương nhiên rồi, hôm nay là ngày Điện chủ Long Điện hoán nhiệm. Ngươi nghĩ hắn sẽ để mặc ngươi làm loạn ở đây sao? Tây Môn thiếu gia, xin hãy dẫn đầu 12 thành
đòi lại công đạo cho điện chủ Long Điện. Yên tâm, ta, Tây Môn Chiêu Tuyết, sẽ ra tay. Nghe thấy chưa, Lâm Dương? Có lẽ ngươi tự cho mình là hơn người, nhưng trước quyền thế tuyệt đối, ngươi chỉ là một con kiến hôi. Sao ngươi biết ta chỉ là một con kiến hôi? Ngươi lại lấy gì chứng minh ta không phải chủ nhân của Long đỉnh này? Trương Vãn Ninh, ngươi nghe thấy rồi chứ? Hắn lại dám nói hắn là chủ nhân của Long đỉnh này. Ngươi đây là đẩy Trương gia vào hố lửa đó. Một câu nói đơn giản của hắn như vậy sẽ mang đến hậu quả gì cho Trương gia? Lâm Dương, ngươi có thể đừng nói bậy nữa không? Ta không nói bậy, đủ rồi, ta đã chọn ngươi. Cho nên, lúc ngươi gặp nguy nan, ta nguyện ý ra mặt cứu giúp. Khi ngươi bị người ta chèn ép, ta cũng nguyện ý đứng ra. Đó là bởi vì ta đã chọn ngươi, thích ngươi, thì nên mãi mãi đứng sau lưng ngươi. Vậy thì sao? Nhưng chủ nhân của Long đỉnh này là điện chủ Long Điện, quốc gia coi trọng, thiên giáng kỳ lân bất khả nhục. Chúng ta vẫn nên nhanh chóng rời đi thôi, nhân lúc người của Long Điện còn chưa tới. Đi. Một khi đi rồi, e rằng không kịp nữa rồi. Đến đây một chuyến thì dễ, đi một chuyến thì khó. Người đâu? Đóng cửa lớn lại, đóng cửa đánh cún, để điện chủ Long Điện xem thử kẻ này ngông cuồng đến mức nào. Vừa rồi để ngươi đi ngươi không đi, bây giờ thì hay rồi, bọn họ đóng cửa hết rồi. Không vội, Tây Môn Chiêu Tuyết, ngươi mở cửa cho ta. Ngươi cứ vội vàng bảo vệ hắn như vậy sao? Lâm Dương là người ta để ý, cho dù hôm nay hắn thật sự vô tình làm hỏng Tỏa Long Tượng, ta cũng nhất định sẽ bảo vệ hắn an toàn. Ngươi nằm mơ. Làm hỏng Tỏa Long Tượng chính là tội tử. Đây là điều mà cả thiên hạ đều biết. Cho dù ngươi là đại tiểu thư Trương gia, cũng không thể làm điều trái lẽ phải. Hay cho một câu làm điều trái lẽ phải. Các ngươi Trung Châu thập nhị gia vi phạm hôn ước trước, bây giờ lại muốn lấy cái này để đẩy hắn vào chỗ chôn. Không phải thập nhị thành chúng ta muốn chèn ép hắn, mà là thiên đạo, mà là hoàng uy, mà là khắp thiên hạ. Tất cả những người đã từng chịu ân huệ của Long Điện, những người sùng bái Long Điện, muốn chèn ép hắn. Ngươi, Trương Vãn Ninh, ngươi thấy chưa? Hắn đã phạm phải chống nộ. Sự việc đến nước này, ngươi muốn đứng về phía nào? Ngươi vẫn chưa hiểu sao? Ngươi nghĩ nhiều rồi. Ta Trương Vãn Ninh không phải loại người đó. Ta đã nói muốn bảo vệ Lâm Dương an toàn thì nhất định sẽ làm, bất kể các ngươi có bao nhiêu người. Lâm Dương, hắn không hề chạm vào, chính là không hề chạm vào đại tiểu thư Trương gia. Bây giờ là lúc nào rồi? Tôn nghiêm, cái gì cũng không còn quan trọng nữa sao? Lâm Dương mới vừa xuống núi, ngươi và hắn cũng mới quen biết thôi. Thật sự muốn vì một đoạn tình duyên thoáng qua mà hủy hoại cả Trương gia sao? Ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Bây giờ lập tức đoạn tuyệt quan hệ với hắn. Đợi lát nữa điện chủ Long Điện đến, ta còn có thể nói giúp ngươi. Hắn không có làm hỏng Tỏa Long Tượng. Vừa rồi là Tượng Hạo Kiệt vu oan. Tây Môn Chiêu Tuyết, ngươi đừng nói bậy. Chưa động vào, ai chứng minh được? Tôi chứng minh. Chị nói bậy bạ gì đó? Cầm miệng. Tôi chứng minh hắn ta đã chạm vào. Ngươi ăn nói hàm hồ. Hàm hồ. Có mặt ở đây, không chỉ mình Liễu Như Yên ta có thể chứng minh. Không phải sao? Ngươi tưởng mọi người đều giống ngươi sao? Ngụy biện, đảo lộn trắng đen sao? Tôi chứng minh. Cái gì? Lâm Dương vừa rồi đã đập phá Tỏa Long Tượng cao quý, tội đáng chu di. Vừa rồi các ngươi chẳng phải nói đây là pho tượng thần bị vỡ sao? Ta không biết. Ta chỉ biết ngươi vừa rồi đã động vào Tỏa Long Tượng do tiên nhân để lại, tội đáng chu di. Động vào Tỏa Long Tượng, tội đáng chu di. Không chỉ đáng chu di, mà còn đáng chu di cửu tục. Trương đại tiểu thư này bao che tội phạm, tội đáng đồng chu. Đồng chu. Đại thế Sở Khuynh, chúng vọng Sở Quy. Mắt ngươi mù rồi sao? Bỏ qua bổn thiếu gia ta đây, dưới một người trên vạn người, lại cứ muốn chọn tên phế vật này. Các ngươi dù sao cũng là thủ phủ của thập nhị thành Trung Châu, giờ lại đồng thời vu oan giá họa cho một người. Ai bảo hắn phạm vào trúng nộ? Bây giờ chỉ còn một cách duy nhất có thể cứu hắn. Cách gì? Chính là bảo hắn quỳ xuống xin lỗi bổn thiếu gia. Có lẽ bổn thiếu gia ta đây sẽ động lòng trắc ẩn, tha cho hắn một mạng. Ngươi nhất định là điên rồi. Ta thấy ngươi mới là kẻ điên, lại vì tên tiểu tử phế vật này mà để cả Trương gia bị liên lụy. Lâm Dương, đi với ta thôi.
Lâm Dương, chúng ta đi thôi. Đi thôi, nhân lúc này rời khỏi. Biết đâu còn có cơ hội. Không cần đi, ta xin lỗi ngươi. Cảm ơn ngươi đã bằng lòng cúi đầu vì ta. Nhưng xin lỗi đám người này cũng vô nghĩa. Kẻ thức thời là Trang Tuấn Kiệt. Không sai. Đây chính là cách ta xin lỗi. Ngươi dám đánh ta sao? Dùng lời của Trương tiểu thư mà nói, ta đánh thì đã đánh rồi, còn lỡ lúc nào nữa? Cỏ Long Tượng chính là trấn áp bọn tiểu nhân các ngươi, chứ không phải trấn áp thiên kiêu như ta. Cho dù ta có phá hủy nó, thì sư phụ ta cũng sẽ không trách tội ta. Ngươi có biết ngươi đang nói gì không? Phá hủy Cỏ Long Tượng mà ngươi còn dám ngông cuồng như vậy? Ngươi đặt uy nghiêm của Long Điện ở đâu? Long Điện há là nơi ngươi có thể sỉ nhục. Xin lỗi nha, Liễu Như Yên, có lẽ ngươi không ngờ tới, sư phụ ta, người mà các ngươi gọi là Trường Bạch Sơn đạo nhân, chính là điện chủ tiền nhiệm của Long Điện. Thập nhị thành các ngươi lần này từ hôn là chuyện nhỏ, đón tiếp điện chủ Long Điện mới là chuyện thật. Còn ta, Lâm Dương, xuống núi từ hôn là chuyện nhỏ, kế nhiệm vị trí điện chủ Long Điện mới là chuyện thật. The film was translated and narrated by M Media. Điên rồi, thật sự điên rồi. Những lời điên rồ này mà ngươi cũng nói ra được. Ta thấy ngươi là bị 12 gia tộc đồng thời từ hôn, lại kiêu căng tự phụ, không chịu nổi đả kích, triệt để điên rồi sao? Hắn điên rồi, một tên bói toán rách nát. Trung quy vẫn là phân lượng quá nhẹ, hơi sữa còn chưa khô. Người nhỏ lời nhẹ, châu chấu đá xe, kiến dùng cành lớn. Não có vấn đề, não có vấn đề lớn. Trường Vãn Ninh, vinh dự một đời của Trương gia đều sẽ bởi vì câu nói này của hắn, muốn kế thừa ngôi vị điện chủ Long Điện, mà sụp đổ tan tành. Lâm Dương, ngươi thật sự muốn đẩy ta vào hố lửa. Ngươi không tin ta. Ngươi nói sư phụ ngươi là tiền nhiệm Long Vương, ngươi nói ngươi là đương nhiệm Long Vương. Ngươi bảo ta làm sao tin ngươi đây? Muốn cho bọn họ tin ngươi cũng không phải là không có cách. Ngươi có biện pháp gì có thể vạch trần hắn, cũng để cho muội muội ngu ngốc của ta xem thử thế nào là quyền, thế nào là thế. Bị nhân bất tài. Trong tay vừa vặn có số điện thoại của tân nhiệm Long Vương. Lâm Dương, ngươi nói ngươi là tân nhiệm Long Vương, ta gọi cuộc điện thoại liền biết là thật hay giả. Đây chính là thực lực của Tây Môn gia thượng tinh sao? Tân Long Vương còn chưa lộ diện, hắn đã có số điện thoại riêng của Tân Long Vương. Tây Môn gia quả không hổ danh là rồng của thượng kinh. Triệu gia ta bái phục, Vương gia ta cũng bái phục. Khiêm tốn, ta vốn dĩ không muốn để lộ quan hệ này, nhưng có người chán sống muốn đâm đầu vào họng súng. Tiểu tử, hiện tại ngươi còn cơ hội cuối cùng, quỳ xuống cầu xin ta. Nếu không cuộc điện thoại này gọi qua, thế đất trời lòng đất lở, không còn cơ hội cứu vãn. Ngươi muốn gọi thì gọi, đâu ra lắm lời vô ích như vậy. Có điều ta muốn nhắc nhở ngươi một câu. Ngươi, Tây Môn Chiêu Tuyết, cuộc điện thoại này nếu gọi ra ngoài, rất có thể Tây Môn ra sau lưng ngươi liền diệt vong. Đến lúc đó đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Ngươi nói cái gì? Tây Môn gia ta sẽ long trời lở đất. Ngươi nói đùa kiểu gì vậy? Tây Môn gia ta thế nhưng là thế gia đỉnh cấp của thượng kinh. Ngươi thật sự cho rằng ngươi là tân nhiệm Long Vương của Long Điện sao? Lâm Dương, chúng ta cứ đến đây thôi, đừng cứng miệng nữa. Cứ tiếp tục như vậy, ngươi chịu thiệt chỉ có chúng ta. Không sao, ta sẽ ra tay. Ngươi sẽ ra tay? Ngươi lấy gì ra tay? Ngươi không xem ngươi là cái thá gì sao? Ngay cả một con sâu cái kiến cũng không bằng mà thôi. Ta niệm tình ngươi là người của Tây Môn thế gia, đã cho ngươi rất nhiều cơ hội, còn ngươi xem như gió thoảng bên tai, lần nữa chán sống. Ngươi có biết hành vi như vậy của ngươi rất có thể cho Tây Môn ra sau lưng ngươi mang đến tai họa diệt tộc. Ngươi thật to gan, dám nguyền rủa Tây Môn ra chúng ta. Đủ rồi, lui xuống. Ngươi thật ngốc nghếch, mạo danh Tân Long, dám cả gan trước mặt ta, Tây Môn Chiêu Tuyết, nói Tây Môn gia ta sắp gặp đại họa diệt môn. Ngươi có biết hay không, bây giờ dù là Trương gia cũng tuyệt đối không cứu được ngươi. Tây Môn thiếu gia, không phải như vậy. Lâm Dương không hề động đến Tỏa Long Tượng. Tây Môn thiếu gia, đừng phí lời với loại người này, mau bẩm báo với điện chủ Long Điện, có kẻ ở đây mạo danh ngài ấy. Đúng vậy, chúng ta ủng hộ tân điện chủ. Tân điện chủ mới có thể giúp chúng ta phá giải thiên khiển. Ủng hộ điện chủ. Tất cả im miệng cho ta.
Ai còn dám đối phó với Lâm Dương, Trương gia ta sau này nhất định sẽ thanh toán với các ngươi, thanh toán từng tên một. Chư vị đừng hoảng, Tây Môn gia ta sẽ bảo đảm an toàn cho chư vị. Huống chi Tây Môn gia ta đằng sau chính là Long Điện. Trương gia dù mạnh, làm sao mạnh hơn Long Điện được? Đúng vậy, Trương gia dù mạnh cũng tuyệt đối không thể mạnh hơn Long Điện. Hôm nay chúng ta, các đại thế gia, vì uy nghiêm của Long Điện, xin nói ra sự thật, đứng ra làm chứng. Đối với Long Điện, chúng ta đều là những hộ đạo giả hết lòng trung thành. Ta, Liễu Như Yên, tin rằng Long Điện nhất định sẽ làm chủ cho chúng ta. Vị Tân Long sắc đăng cơ kia nhất định sẽ cho chúng ta một kết quả công bằng. Đúng vậy, Liễu gia ta cũng tin tưởng Long Điện sẽ làm chủ cho chúng ta. Lý gia chúng ta cũng kiên quyết tin tưởng. Triệu gia ta, còn có Vương gia ta, Trương gia ta, Trung gia ta, Giang gia ta, Bằng gia ta, Cố gia ta. Hay cho một câu hết lòng trung thành. Các người, các đại thế gia muốn làm cuốn của Long Điện đến vậy sao? Chẳng phải là vì nghĩ rằng Long Điện có thể cứu các ngươi khỏi vũng lầy nước sôi lửa bỏng hay sao? Rất tiếc, ta phải nói cho các ngươi biết, Long Điện không cứu được các ngươi đâu. Vị Tân Long kia cũng chẳng coi trọng các ngươi. Tây Môn Chiêu Tuyết, ngươi không phải muốn gọi điện cho vị Tân Long kia sao? Mau gọi đi, đừng có lề mề nữa. Được, được lắm. Ngươi đúng là chán sống. Lâm Dương, thiên đường có lối ngươi không đi, địa ngục không cửa ngươi lại xông vào. Vốn dĩ có Trương gia che chở, ngươi còn có cơ hội sống sót, nhưng ngươi lại không biết trân trọng, tự mình hại mình rồi. Số đẹp đấy chứ, 138 đuôi 8888. Ý nghĩa cũng hay, thăng quan phát tài. Chỉ tiếc là đại thế đã mất rồi. Các ngươi đã nghĩ ra cách ra đi cho mình chưa? Tây Môn thiếu gia, chuyện này là sao? Sao số điện thoại này lại là của ngươi? Chẳng phải đã rõ ràng rồi sao? Lần này ta xuống núi chính là để kế nhiệm chức điện chủ Long Điện. Không thể nào. Liễu Như Yên, còn có 12 gia tộc Trung Châu các ngươi. Bây giờ các ngươi biết lúc trước sư phụ ta đã ban cho các ngươi ân huệ lớn đến nhường nào rồi chứ? Điều này không thể nào, ta đã biết. Là ngươi. Tiệc đón tiếp Long Điện lần này là do Trương gia các ngươi tổ chức. Trương Vãn Ninh, ngươi được lắm, vậy mà dám tự ý thay đổi số điện thoại của Long Điện. Ta không có. Lâm Dương, điện thoại của điện chủ sao lại ở trong tay ngươi? Liệu chiếc điện thoại này có phải là của Lâm Dương không? Thông minh đấy, đây chính là điện thoại của ta. Trương Vãn Ninh, ngươi thật chán sống. Ngươi dám đổi số điện thoại của điện chủ thành số của tên nhà quê này. Ngươi xong đời rồi, Trương gia cũng sắp gặp đại họa. Mau, mời vị Long Tước Chiến Thần đang tọa trấn Ngân Long Yến đến đây. Hôm nay ta muốn đời gian phu này hối hận cả đời. Lâm Dương, chiếc điện thoại này thật sự là của ngươi sao? Vậy thân phận của ngươi, ta chính là vị Tân Long, giao kề cổ rồi mà còn ở đây giả vờ giả vịt. Đợi Long Tước Chiến Thần đến, ta xem ngươi trầu trời như thế nào. Long Tước Chiến Thần đến. Long Tước Chiến Thần. Kẻ nào dám đổi số điện thoại của Long Vương, mạo danh Tân Long, hắn và cô ta hôm nay Trương gia phụng mệnh nghênh đón Tân Long, thế mà chúng lại ở đây tư lợi. Đáng lẽ phải xử trảm. Chúng tôi không có. Nhiều người nhìn thấy thế này. Người đang nói mọi người đều mù sao? Các người mau nói với Long Tước Chiến Thần, bọn họ có hay không? Hai người này thông đồng với nhau, không chỉ đổi số điện thoại của Long Vương mà còn mạo danh Long Vương. Đúng, tất cả chúng tôi đều thấy. Tôi thấy rồi. Im lặng. Đổi số điện thoại của Long Vương, mạo danh Tân Long. Hai tội danh này các ngươi có nhận hay không? Không nhận. Những chuyện này chúng tôi không làm. Nhiều người ở đây đều thấy, vẫn không chịu nhận. Đó đều là bọn họ vu khống chúng tôi. Còn nhà đầu nhà họ Trương kia, đừng tưởng Trương gia các ngươi có chút thế lực ở Thượng Kinh là có thể chọc vào Long Điện. Ta nói cho người biết, chuyện hôm nay ngươi không thoát khỏi liên quan. Người đâu truyền Chiến Thần lệnh của ta? Kẻ này ở yến tiệc đăng cơ của Tân Long đổi số điện thoại của Long chủ, giả mạo Tân Long quấy rối hội trường, không coi ai ra gì. Trương Vãn Ninh nhà họ Trương ở Thượng Kinh bao che kẻ mạo phạm Long Điện,
cùng người khác mạo phạm chân long, lập tức bắt giữ hai người, đưa đến chiếu ngục của Long Điện, đồng thời nhân danh ta thực hiện chế tài với Trương gia ở Thượng Kinh. Tuân lệnh. Trương Vãn Ninh, đây chính là cái giá của sự tự phụ của ngươi. Hôm nay không chỉ một mình ngươi bị Long Điện bắt giữ, mà cả Trương gia cũng sẽ chịu ảnh hưởng to lớn. Bây giờ bắt giữ hai người bọn họ. Đủ rồi. Long Tước Chiến Thần, tôi nghe sư phụ tôi nhắc đến ngươi không chỉ một lần. Thiên hạ đều gọi ngươi là Đại Hạ Long Tước, hộ quốc an bang. Không ngờ ngươi lại ngu xuẩn đến vậy. Chuyện đơn giản thế này mà ngươi cũng không phân biệt được sao? Ngươi nói gì? Ta nói ngươi có mắt như mù. Chuyện đơn giản thế này mà cũng không phân biệt được. Ngươi làm sao có thể gánh vác uy danh của Đại Hạ Long Tước? Ngươi chán sống, ta chán sống. Tiểu Long Tước, hãy mở to mắt ra mà xem cho kỹ ta là ai. Đây là Xích Huyết Long Văn. Người rốt cuộc là ai? Xích Huyết Long Văn. Đây chính là Xích Huyết Long Văn trong truyền thuyết sao? Truyền thuyết kể rằng trên người mỗi đời Long Vương mới có Xích Huyết Long Văn. Hắn ta lại có thứ này. Sao có thể như vậy được? Ngươi sao có thể có được Xích Huyết Long Văn? Xích Huyết Long Văn này chỉ có điện chủ Long Điện mới có thể sở hữu. Ngươi là cái thá gì mà cũng xứng có Xích Huyết Long Văn? Giả, nhất định là giả. Sao ngươi lại có Xích Huyết Long Văn được? Đây chính là thứ mà các đời Long Vương của Long Điện mới có. Ta đương nhiên có, bởi vì ta chính là chính Tân Long của ngành Long Yến hôm nay. Tân Long trong miệng các ngươi. Ngươi là Tân Long. Ngươi nói bậy, sao ngươi có thể là Tân Long được? Long Tước đại nhân, ngài ngàn vạn lần đừng tin hắn. Sao hắn ta có thể là Tân Long được? Đúng vậy, Long Tước Chiến Thần, hắn tuyệt đối không thể là Tân Long. Chúng ta đã điều tra lai lịch của hắn, mời ngài xem qua. Hắn bất quá chỉ là một tên nhà quê lên núi trồng trọt. Cái gọi là sư phụ của hắn bất quá cũng chỉ là một tên thần côn. 20 năm trước, hắn đã lừa gạt thập nhị gia tộc, ký kết hôn ước với Lâm Dương. Kẻ như vậy sao có thể là Tân Long được? Theo ta thấy, cái gọi là Xích Huyết Long Văn này rất có thể là giả, mua từ tiệm xăm hình về dán lên thôi. Giả vờ. Đúng vậy, Long Tước Chiến Thần, ngàn vạn lần đừng để bị tên tiểu tử này lừa gạt. Trong đầu tiểu tử này toàn quỷ kế, chỉ giỏi lừa bịp. Đúng, điều này tôi có thể làm chứng. Tiểu tử này còn nói thập nhị gia tộc chung cho chúng tôi từ hôn hắn sẽ bị trời phạt, sẽ nhà tan cửa nát. Trên đời này làm gì có trời phạt? Rõ ràng là hắn cấu kết với Trương gia, bày ra một cái bẫy. Đúng vậy, từng câu nói từ miệng tên tiểu tử này đều không đáng tin. Kính xin Long Tước đại nhân minh xét. Xuất thân như vậy quả thật không giống chân Long. Ta chỉ nhắc nhở ngươi một lần, bất kính Long Điện đánh giá Tân Long tuy là trọng tội, nhưng đợi sau khi Tân Long đăng cơ, có lẽ có thể được đại xá thiên hạ mà thoát tội. Nhưng giả mạo Tân Long là tội đại nghịch chu di tam tộc. Không chỉ riêng ngươi, mà ngay cả nhà họ Trương bao che cho ngươi, đến lúc đó cũng sẽ bị liên lụy. Lâm Dương, anh đừng manh động nữa. Cho dù anh bị tống vào ngục Long Điện, ta cũng có cách cứu anh. Nhưng nếu anh giả mạo Tân Long, đây là tội tử. Đến lúc đó nhà họ Trương chúng ta cũng không cứu được anh đâu. Cảm tạ hảo ý của Trương tiểu thư, nhưng những gì Dương mẫu nói đều là sự thật. Tân Long trong miệng các ngươi chính là ta, Trương Vãn Ninh. Đây chính là tên mặt trắng, ngươi để mắt tới sao? Thật ngu xuẩn như heo. Ngươi trăm phương ngàn kế muốn cứu hắn, nhưng hắn lại chẳng mảy may quan tâm. Long Tước Chiến Thần, Tây Môn gia Thượng Kinh, kính xin Long Tước Chiến Thần chu diệt tên gian tặc này. Liễu gia Mân Hải, kính xin Long Tước Chiến Thần chu diệt tên gian tặc này. Lý gia Lâm Thành, kính xin Long Tước Chiến Thần chu diệt tên gian tặc này. Triệu gia Tuyên Thành, kính xin Long Tước Chiến Thần chu diệt tên gian tặc này. Vương gia Mão Thành, kính xin Long Tước Chiến Thần chu diệt tên gian tặc này. Cố gia Thiên Thành, Hồ gia Dần Thành, còn cả Sở gia chúng ta, kính xin Long Tước Chiến Thần chu diệt tên gian tặc này. Lâm Dương, ngươi mau cúi đầu đi. Cứ tiếp tục thế này, ta thật sự không cứu được ngươi nữa đâu. Ngươi đã chọn Lâm Dương rồi thì nên tin tưởng hắn. Ta cũng muốn tin hắn, chỉ là ngươi đừng ngoan cố nữa. Hôm nay ngươi không cứu được hắn đâu. Long Tước Chiến Thần, ta còn một chuyện chưa nói với ngươi. Tên tiểu tử này lại dám đập vỡ tỏa long tượng, chạm vào Long đỉnh. Đây chính là tội tày trời. Cái gì? Ngươi có biết Long đỉnh chỉ có Tân Long mới được chạm vào, bên trong ẩn chứa chính là long mạch, là khí vận của cả một quốc gia. Hắn quả thật đã chạm vào Long đỉnh, chúng ta đều có thể làm chứng. Long Tước Chiến Thần,
Mau bắt hắn lại. Thật to gan. Ngươi dám cả gan đụng vào Long đỉnh, thật đặc sắc. Đường đường là hộ pháp chiến thần của Long điện, lại ngu xuẩn đến thế, bị người ta đùa bỡn trong lòng bàn tay. Ngu xuẩn đến vậy, người rốt cuộc làm sao mà trở thành hộ pháp chiến thần của Long điện được? Cầm miệng, ta không biết ngươi lấy từ đâu ra xích huyết long văn giả, nhưng ta nói cho ngươi biết, Long điện không thể bị sỉ nhục. Tên này mạo danh Tân Long, bất kính với chiến thần. Người đâu, bắt hắn lại. Lũ vô dụng có mắt như mù. Bây giờ ta sẽ cho các ngươi thấy ta rốt cuộc là ai. Hôm nay ta đứng ở đây, các ngươi chẳng qua chỉ muốn đè đầu cưỡi cổ ta, chà đạp lên ta, tưởng hạo kiệt ngu dốt, tự ý phá hủy tỏa long tượng. Còn các ngươi lại chỉ hưu nói ngựa, đảo ngược thị phi, gán cho ta tội danh vô căn cứ này, đổ tội lên đầu ta, phá hoại tỏa long tượng, làm hỏng thần Long đỉnh. Ta, Lâm Dương, không quan tâm. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi thấy rõ ai mới là chủ nhân của thần Long đỉnh này. Long đỉnh nặng tựa sơn hải, chỉ có Tân Long mới nâng được. Hỏng rồi, người ăn nói ngông cuồng, đã chọc giận thần Long đỉnh. Uy lực thật mạnh. Thần đỉnh đã được phong ấn 20 năm, tụ thế 20 năm, này xuất thế đã phá vỡ trói buộc, đạt đến độ cao chưa từng có. Chỉ cần đến gần liền bị uy lực vạn quân đè nén, ngay cả ta cũng không thể tiến thêm một tấc. Hắn lại có thể chống đỡ uy lực mạnh mẽ của Long đỉnh mà tiến lên. Chẳng lẽ ta thật sự nhận nhầm ngươi? Hắn thật sự là Tân Long của Long điện. Đừng tiến lên nữa. Thần Long đỉnh là chí tôn khí của Long điện, chứa đựng sức mạnh của các đời Long vương. Ngay cả chiến thần đến gần cũng phải mất mạng. Nếu anh tiếp tục tiến lên sẽ mất mạng. Ngay cả chiến thần lúc này cũng chắc chắn phải mất mạng. Nhưng ta là Long vương, cái đỉnh này còn chưa trấn áp được ta. Hắn vậy mà chạm vào được. Long đỉnh đã được kích hoạt. Sư phụ lễ vật tặng cho đồ nhi, ta nhận rồi. Phá cho ta. Long đỉnh phong thiện, 3 tiếng tiễn biệt tự chủ. Thần Long đỉnh đang giải trừ ràng buộc với Tiên Long, sau đó nhận chủ với Tân Long. Hắn thật sự là Tân Long đời này. Tiếng thứ 2 rồi. Không thể nào, hắn tuyệt đối không thể là Tân Long của Long điện. Hắn nhất định không thể thoát ra được. Sợi tỏa long lên thứ 3. Tiếng thứ 3 rồi. Nữ hoàng Đông Âu, Tân Long phương Đông xuất thế. Long đỉnh hiện, hoàng quyền lạc, Thanh Nguyên đế, quốc chủ đại hạ. 3 tiếng tiễn biệt chủ cũ. Tân Long của Long điện. Nếu thật sự để ngươi xuất thế, vậy thì Thanh Nguyên đế ta còn ra thể thống gì? Hắn vậy mà thật sự nâng được Long đỉnh, cắt được 3 đoạn long tỏa. Long đỉnh nhận chủ. Tân Long của chúng ta xuất thế rồi. Long tước tội đáng xử trảm, bái kiến chân Long. Tân Long, ta xem mắt, vậy mà lại nhặt được Tân Long của Long điện. Chuyện này không thể nào. Không thể nào. Điều này không thể nào. Bây giờ các ngươi đã biết hôn ước mà các ngươi đã từ bỏ là cơ hội lớn đến nhường nào rồi chứ. Bái kiến Tân Long. Hắn vậy mà thật sự là Tân Long. Hôn ước mà ta đã xé bỏ trước đây rốt cuộc là cái gì? Quả nhiên thiên khiển sắp giáng xuống. Liễu Như Yên, đều tại ngươi. Ngươi không được chôn tử tế. Lâm Dương, ta sai rồi. Lâm Dương, xin lỗi. Tất cả đều là lỗi của ta. Ngươi tha thứ cho ta đi. Nếu thập nhị gia tộc không có sự bảo hộ của hôn ước, chúng ta chẳng là cái thá gì. Xin điện chủ thứ lỗi. Xin Long chủ điện hạ thu hồi thiên khiển. Một lũ ngu ngốc. Đơn giản vậy mà cũng tin lời tên phế vật này. Hắn ta chỉ là một tên Long chủ dởm. Hắn ta cấu kết với Trương gia, bày ra mưu kế này. Tây Môn Trương Tuyết, ngươi dám nghi ngờ Tân Long điện hạ? Ngươi chán sống sao? Ta, người đâu? Bắt hắn lại cho ta.
Thả ta ra. Anh của ta là Tây Môn Tàng Phong, Tây Lương Vương của Đại Hạ, Hộ Long sứ giả, cũng là điện chủ tạm quyền của Long Điện này. Các ngươi dám động vào ta, sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Cho dù Tây Môn Tàng Phong đích thân đến đây, cũng không dám bất kính với Long Vương. Bọn khốn kiếp, vậy mà lại bị tên tiểu tử này lừa gạt. Đợi đến khi sự thật phơi bày, các ngươi sẽ phải trả giá cho sự ngu xuẩn của mình. Sự thật, Tây Môn Chiêu Tuyết, đến giờ ngươi vẫn chưa chịu từ bỏ sao? Từ bỏ? Ngươi, kẻ giả mạo Long chủ, dựa vào cái gì mà bảo ta từ bỏ? Ta nói cho ngươi biết, ngươi có thể lừa được tất cả mọi người, nhưng không lừa được ta. Người đâu? Lôi kẻ bất kính với Long Vương này xuống, giam vào tử lao. Vâng. Khoan đã. Tây Môn Tàng Phong, khoan đã. Đừng manh động. Ăn nói hàm hồ, giả danh Long Vương, còn vọng tưởng đoạt được ngôi vị Long Vương. Anh cuối cùng cũng đến rồi. Bọn chúng dám giả mạo Tân Long, mau báo cho quốc chủ tru sát nghịch tặc này. Yên tâm, có ta ở đây, không ai có thể giả mạo Tân Long. Ngươi nói vậy là có ý gì? Có ý gì? Ngươi nói ta có ý gì? Đại Hạ lập Long đỉnh, Long đỉnh chỉ có một người được chạm vào. Hôm nay là nghênh Long Yến, vốn là yến tiệc nghênh đón Tân Long đăng cơ. Kết quả lại có kẻ giả mạo Tân Long, còn vọng tưởng lừa gạt đoạt được ngôi vị Long Vương. Các ngươi nói tội này đáng phạt thế nào? Đương nhiên là xử tử. Trong số các ngươi có ai quen hắn không? Tôi không quen. Không ngờ Hộ Long sứ giả cũng đích thân đến đây. Phải biết rằng Hộ Long sứ giả là thân tín của đế cung. Tôi không quen hắn. Tôi cũng không quen. Hỏi ngươi đó, Liễu Huyền Du, nếu ngươi còn chút nào biết ơn Liễu gia, lúc này đừng có nói bậy. Tôi quen. 20 năm trước, nếu ta nhớ không nhầm, Liễu gia các ngươi ở Lâm Thành chỉ là bọn khuân vác. Bây giờ nói chuyện lại ra vẻ lắm. Liễu Huyền Du, ngươi, Hộ Long sứ giả đã đến rồi, ngươi còn bênh vực hắn. Tỷ tỷ, ta nếu đã thích hắn, ta không để ý những thứ này. Ta đã nói, tỷ không gả. Ta gả. Được rồi, ta thừa nhận Lâm Dương có uy lực động thiên khiển, nhưng hiện tại tình huống không giống nhau. Có gì không giống nhau? Hộ Long sứ giả, vương hạ thân vệ, Tây Môn gia có thiên tuần sát đao. Cho dù Lâm Dương hắn có lợi hại đến đâu, cho dù sư phụ hắn có năng lực nghịch thiên, gặp Hộ Long sứ giả cũng không thể không quỳ xuống. Ta biết ngươi muốn theo đuổi chân ái, ta không trách ngươi, nhưng Liễu gia xin ngươi giữ ngươi. Liễu gia nhiều mạng người như vậy, trong mắt ngươi đều như cỏ rác. Hộ Long sứ giả, tiểu nữ không hiểu chuyện, cầu xin ngài. Cha. Đến lượt ngươi. Cái gì? Ngươi có quen hắn không? Hộ Long sứ giả, ngươi nếu đã mang thiên tuần sát đao thì nên chấp pháp công bằng. Chẳng lẽ quen biết một người cũng phải đồng chu? Trương Uyển Ninh, ngươi bây giờ biết sợ rồi. Ta hỏi ngươi lần nữa, ngươi có quen hắn không? Hộ Long sứ giả, ta thừa nhận thân phận của ngươi cao quý, nhưng Long quốc rộng lớn, không phải nơi không có luật pháp. Ngươi bây giờ rõ ràng là đang công báo tư thù. Ta hỏi ngươi lần cuối cùng, Trường Vãn Ninh, ngươi và Lâm Dương đều không quen biết. Chẳng lẽ ngươi thật muốn vì hắn mà đánh đổi cả tính mạng của mình? Quen, có bản lĩnh thì lấy mạng ta đi. Trương gia ta tuy không đủ để thay ta báo thù, nhưng Trương gia ta ở Thượng Tinh cũng coi như là danh gia vọng tộc. Ta sẽ không hy sinh vô ích. Trương gia sẽ minh cáo Hoàng thành. Minh cáo Hoàng thành. Trương gia các ngươi không có cơ hội này đâu. Hôm nay ta sẽ cho hai nữ nhân ngu xuẩn các ngươi biết cái giá của việc đắc tội với Hoàng đình. To gan. Thiên tử ban kiếm, ngươi cũng dám chạm vào? Thiên tử ban kiếm, thanh kiếm này tên là Hộ Long sao? Không ngờ tên vô dụng nhà ngươi lại biết Hộ Long. Thấy thanh kiếm này như thấy thánh chủ. Nếu ta nhớ không lầm, thanh kiếm này trước đây không gọi là Hộ Long. Sao ngươi biết? 20 năm trước nó bất quá chỉ là một thanh kiếm bình thường. Đó là bởi vì sư phụ ta cầm nó từng chém ra một kiếm bảo vệ chân long, cho nên nó mới có tên là Hộ Long. Lâm Dương, thật nên đặt trong đầu ngươi một quả trứng, xem nước sôi trong đầu ngươi
Có thể luộc chín quả trứng không? Lâm Dương, ta thừa nhận ngươi có chút bản lĩnh. Ta cũng thừa nhận sư phụ ngươi có thể bấm đốt ngón tay tính thiên, mà thực lực cũng đã sớm vượt qua tông sư. Nhưng nơi này là Long Quốc, tông sư như mây, cao thủ khắp nơi. Sư phụ ngươi cũng chỉ là đồ bỏ đi mà thôi. Ngươi nói cái gì? Ta nói sư phụ ngươi cũng chỉ là hạng lợi hại, đồ bỏ đi. Lâm Dương, ngươi thật to gan. Ca, tên này sỉ nhục quốc uy, tuyệt đối không thể tha cho hắn. Yên tâm, trong phạm vi quản hạt của ta, không ai có thể sỉ nhục Hộ Long Kiếm, càng không ai có thể sỉ nhục quốc chủ. Nếu ngươi đã nói sư phụ ngươi từng nhờ thanh kiếm này cứu Long chủ một lần, vậy hôm nay ta muốn thử xem ngươi rốt cuộc có thực lực bảo vệ quốc bảo hay không. Lâm Dương, làm ra vẻ ta đây rồi. Lần này cái đuôi cáo của ngươi cuối cùng cũng bị chặt đứt rồi. Hộ Long Sứ, ngươi đừng hù dọa hắn nữa. Ngài là Hộ Long Sứ tôn quý, đâu phải thứ hắn có thể chạm vào. Đừng, thử thì được, nhưng uy danh của sư phụ ta, ngươi không có tư cách thử. Lâm Dương, còn uy danh của sư phụ ngươi trước mặt Hộ Long Sứ, sư phụ ngươi chẳng là cái thá gì cả. Sư phụ ngươi có thể có uy danh gì chứ? Đúng vậy, đừng nói là đạo sĩ Trường Bạch Sơn, cho dù là chân long trên Trường Bạch Sơn xuống đây cũng phải cúi đầu. Một tên đạo sĩ nhảm nhí sao có thể so sánh với Hộ Long Sứ? Thực lực chênh lệch quá lớn, hoàn toàn không đáng xem. Lâm Dương, ngươi còn không quỳ xuống nhận lỗi, còn muốn giả vờ đến khi nào? Ta thấy hắn là muốn đợi đến khi huynh ta đào sư phụ hắn lên, phơi thây hoang dã. Thì ra ngươi là đồ đệ của tên đạo sĩ Trường Bạch Sơn đó. Hộ Long Sứ, ngài đã từng nghe qua tên của đạo sĩ đó chưa? Như Yên, Hộ Long Sứ là thân phận gì? Sao có thể nghe qua tên của một tên đạo sĩ rách nát? Ta quả thực có nghe qua tên của đạo sĩ trên Trường Bạch Sơn đó. Nếu đã nghe qua uy danh của sư phụ ta, vậy ngươi nên dừng bước, lui về Ba Xá. Lâm Dương, ngươi đừng nói là ngươi tưởng tin đồn là thật đấy nhé. Tin đồn gì? Tương truyền 20 năm trước, trên Trường Bạch Sơn rơi xuống một con rồng. Rồng nằm dài ngàn dặm, vuốt rồng vung lên chính là khe nứt lớn, vuốt rồng đập xuống chính là hố trời, mà xung quanh Trường Bạch Sơn trở thành vùng đất không người. Còn có chuyện như vậy sao? Vậy sau đó được giải quyết thế nào? Trong truyền thuyết có một lão đạo sĩ mặc áo xanh, đêm đi trên tuyết trắng, một người một kiếm khai thiên, chém đứt long mạch. Còn có chuyện như vậy sao? Đúng vậy, còn có chuyện như vậy sao? Khi đó Long Quốc sắp diệt vong, là lão đạo sĩ kia chỉ định Thanh Đế, quốc chủ hiện nay phò tá Thanh Đế đăng cơ mới có được uy danh như ngày nay. Không thể nào, đương nhiên là không thể. Đây là loại truyền thuyết ven đường nào chứ? Long Quốc có thể phát triển đến ngày nay hoàn toàn nhờ vào sự khổ công kinh doanh của Hoàng Thành. Đệ đệ nói đúng. Lâm Dương, chuyện vớ vẩn này mà ngươi cũng tin sao? Ngươi còn không bằng nói thẳng sư phụ ngươi là lão thần tiên. Ta không chiếm một chút công lao nào của sư phụ ta, ta cũng sẽ không để sư phụ ta cả đời vinh nhục bị chôn vùi. Nếu ngươi chán sống, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Hôm nay ta cho ngươi cơ hội này, một chiêu. Nếu ngươi đỡ được một chiêu của ta, ta sẽ thừa nhận lão già sư phụ ngươi kia có nửa điểm công lao trên đại sảnh này. Nếu ngươi thua, quỳ xuống xin lỗi sư phụ ta. Lâm Dương, ngươi nói bậy bạ gì vậy? Ngươi dám bảo Hộ Long Sứ quỳ xuống sao? Điên rồi, thật sự điên rồi. Nếu không dám thì ra cửa. Sẽ phải. Được, ta đáp ứng ngươi. Nếu ta thắng thì sao? Ngươi không thể thắng được. Nếu ta thắng, ta sẽ treo đầu lâu của ngươi trên cổng thành, cảnh cáo hậu thế. Ngươi đây không phải là đang ức hiếp người sao? Ngươi thân là Hộ Long Sứ, ra trận đánh địch, xông pha trận mạc vốn là trách nhiệm của ngươi. Ngươi so tài với Lâm Dương, điều này hoàn toàn là đang ức hiếp hắn. Lâm Dương, đừng nói là một chiêu. Bất kỳ lĩnh vực nào, bất kỳ thứ gì Lâm Dương hắn có thể lấy ra được, chỉ cần chứng minh lão đạo sĩ sư phụ hắn không phải là thứ ở dưới rãnh nước. Ta, Hộ Long Sứ, thay trời tuần tra, tự nhiên phải lấy quốc uy làm trọng. Ta nguyện ý thử với ngươi, vậy thì chơi với ngươi một chút. Lâm Dương, anh không sao đâu. Lâm Dương, anh có phải điên rồi không? Cho dù anh có sức mạnh nâng đỉnh, nhưng cũng chỉ là sức mạnh thô kệch. Hắn ta thường ngày xông pha trận mạc, chỉ bằng ánh mắt cũng có thể dọa một con ngựa. Anh lấy gì ra mà chơi với hắn ta? Cô thật sự nên học hỏi Liễu Uyển Du. Cái gì? Nàng ấy rất tin tưởng ta.
Dáng vẻ như cô thế này, sau này làm sao sống chung với nhau được? Lâm Dương, anh đang nói bậy bạ gì vậy? Anh muốn ba người chúng ta sống cùng nhau sao? Ta cho ngươi cơ hội. Cúi đầu cuối cùng, quỳ xuống. Xin lỗi, ta sẽ miễn cho ngươi tội khinh nhờn hoàng uy, nhưng ta không thể miễn cho ngươi tội coi thường công huân của sư phụ ta. Cuồng vọng. Hồi sinh đoạn kiếm. Hồi sinh đoạn kiếm. Hộ Long Sứ. Tông sư chi thượng. Tông sư chi thượng chính là đại tông sư. Toàn bộ Long Quốc đại tông sư chưa tới 4 người. Không ngờ Hộ Long Sứ lại là tông sư của Trung Châu Tưởng gia, Nguyện Thần Phục. Tây Môn gia, Trung Châu Lý gia, Nguyện Thần Phục. Trung Châu Liễu gia, Nguyện Thần Phục. Trung Châu Triệu gia, Nguyện Ý Thần Phục. Mão Thành Vương gia, thần phục. Các ngươi, lũ cỏ đầu tường các ngươi, thấy gió đổi chiều. Ngươi ngậm miệng lại đi. Ngươi thua rồi. Không thể nào. Tên nhà quê này sao lại lợi hại như vậy? Tên tiểu tử này chính là vị hôn phu của Liễu Như Yên. Chẳng lẽ Hộ Long Sứ ngươi cũng không phải đối thủ của hắn? Ca, Vinh không sao chứ? Ta không sao. Ca, giờ này còn đi đâu nữa? Ta không phải đối thủ của hắn. Đi đâu? Ngươi chẳng lẽ đã quên lời ước hẹn của chúng ta rồi sao? Lâm Dương, ngươi có phải quá đáng quá rồi không? Hộ Long Sứ dù sao cũng là sứ giả của Long Quốc, ngươi dám bắt hắn quỳ xuống xin lỗi, nguyện đánh nguyện chịu, chẳng phải lẽ ra nên như vậy sao? Hay là nói sứ giả Long Quốc lại không có khí tiết như vậy? Đường đường là sứ giả, sao có thể quỳ xuống cho ngươi? Không muốn quỳ cũng được. Vậy ngươi học vài tiếng sủa đi, sủa cho ta nghe thử, để ta biết ngươi là kẻ không giữ chữ tín. Làm như vậy cũng được. Lâm Dương, ngươi thật to gan. Ca ca ta ở Thượng Kinh, tất cả người quyền quý gặp đều phải cúi đầu. Lâm Dương, ta thừa nhận sư phụ ngươi quả thực lợi hại, danh sư xuất cao đồ. Cú đánh vừa rồi của ngươi liếc mắt thấy toàn cảnh. Sư phụ ngươi rất lợi hại, hơn xa những gì mọi người ở đây tưởng tượng. Có thể được sứ giả công nhận. Lâm Dương, ta thừa nhận chúng ta trước đây đã nhìn lầm. Đại tông sư tri thượng ở Long Quốc cũng có thể bộc lộ tài năng. Ta rút lại những lời đã nói trước đó. Như Yên có thể gả cho ngươi. Lâm Dương, cút đi. Ngươi không có tư cách nói chuyện với ta. Ta đang khuyên ngươi nên biết điều. Tuy sư phụ ngươi có năng lực nghịch thiên, nhưng bây giờ cũng chỉ là nắm xương tàn. Đúng vậy, chính là với bản lĩnh hiện tại của ngươi, dù có lợi hại hơn nữa thì có thể làm gì? Hiện tại dựa vào là quyền. Đúng, có bản lĩnh có thể nuôi sống bản thân, có tiền có thể nuôi sống một phương, duy chỉ có quyền mới có thể tung hoành tứ hải, quyền khuynh bát phương. Sao ngươi biết ta không có quyền? Chẳng lẽ ngươi có quyền hơn cả sứ giả Long Quốc? Nếu ta nói đúng thì sao? Lâm Dương, ngươi coi thường quốc uy, ta muốn xem thử ngươi có thể có bao nhiêu quyền lực. Thừa nhận người khác ưu tú lại khó khăn đến vậy sao? Một câu của sứ giả Long Quốc, 10 vạn tông sư san bằng Trung Châu. Đây chính là quyền. Đây chính là say ngủ gối mỹ nhân. Tỉnh dậy, nắm quyền thiên hạ. Xem ra ngươi sẽ không quỳ xuống. Lâm Dương, ta đại diện Long Quốc, tự nhiên không thể quỳ bất kỳ ai, trừ phi ngươi có thế lực khuynh đảo thiên hạ. Đáng tiếc ngươi không có. Nói dễ nghe một chút, ngươi là sứ giả của Long Quốc. Nói khó nghe một chút, ngươi bất quá chỉ là một con cún được Long Quốc sai khiến. Ngươi làm sao biết được hai tay này của ta lại không có bản lĩnh khuynh đảo thiên hạ? Ta tự nhận cả đời biết vô số người. Ngươi nếu thật sự khuynh đảo thiên hạ, cần gì phải cùng thập nhị gia bàn chuyện hôn sự? Ta đến nơi này chẳng qua là vì được sư phụ nhờ vả mà thôi. Vậy cũng chỉ có thể chứng minh sư phụ của ngươi bất quá chỉ là kẻ thiền cận. Thập nhị thành Trung Châu trong mắt ta chẳng là gì cả. Liếc mắt nhìn bọn họ nhiều hơn một cái đều là lỗi của ta. Vậy mà thập nhị gia ngươi lại cứ bám giết không buông. Quyền của ngươi lấy ra cho ta xem. Mạng mất rồi, tiền tiêu tan. Thiên khiển đến rồi. Đưa điện thoại cho ta. Anh làm gì vậy? Để bọn họ xem thử ta Lâm Dương có thể khuynh đảo thiên hạ hay không. Gọi cho ai cô đừng quản, cứ đưa cho ta là được. Alo, dì nhỏ. Đúng, ta là Lâm Dương đây. Điện thoại của ta hết pin rồi mà. Đúng, ta nói với dì nè,
Bây giờ có một đám người nói ta không có tiền, không có quyền, không có thế, bắt nạt ta. Đúng vậy, còn nói sư phụ của ta nữa. Tức quá, có phải không thể nhịn được không? Được. Được rồi dì. Dì nhỏ của ta sắp đến rồi. Trước khi dì ấy đến, ta nhắc nhở ngươi một câu. Mau chóng tìm một chỗ trốn cho kỹ. Dì nhỏ của ta tính tình không tốt đâu, không giống như ta, dễ nói chuyện. Lâm Dương, vừa rồi anh dùng điện thoại của tôi là để gọi cho dì của anh. Đúng vậy. Sao vậy, anh có phải lú lẫn rồi không? Dì nhỏ của anh tuy để anh đến xem mắt tôi, để tôi đến tổ chức yến tiệc Long Điện xuất sơn, thế nhưng bản lĩnh của dì anh vẫn chưa đủ. Tại sao chưa đủ? Long Điện và Long Quốc có thể so sánh sao? Ta cứ tưởng ngươi gọi được nhân vật lớn nào đó, hóa ra là dì của ngươi. Lâm Dương, ngươi có phải con nít không vậy? Đánh không lại rồi, phải gọi phụ huynh thôi. Hay là ngươi thấy anh tôi cường tráng, muốn anh tôi chơi đùa với dì của ngươi một chút? Vậy sao? Thật sự tới rồi. Lâm Dương, người khác đều tặng vợ, anh thì khác, anh lại tặng gì của anh? Dáng người không tệ nha. Lâm Dương, không ngờ anh còn có một người gì như vậy. Theo logic của Thượng Kinh, càng có tiền có thế, càng được bảo dưỡng tốt. Lâm Dương, người gì của cậu mà có được nhan sắc này? Không đơn giản đâu. Cô, Good. Gì? Xin lỗi. Cô bảo tôi xử lý chuyện này, tôi không xử lý tốt. Không sao, chuyện này vốn không liên quan đến cô. Ngược lại là Lâm Dương, chuyện còn con này mà dám tìm tôi. Gì? Đâu? Trường Vãn Ninh là vợ tôi tìm cho cậu. Vợ của cậu không biết bảo vệ. Gì? Dì quên rồi sao? Sư phụ tôi nói không cho tôi tùy tiện ra tay. Lâm Dương, đến lúc nào rồi? Còn sư phụ cậu? Sư phụ cậu dù có lợi hại, có thể lợi hại hơn Hộ Long Sứ không? Cô chính là Liễu Như Yên. Phải. Cô, nhớ kỹ, cái tát này là tôi thưởng cho cô. Ở đây không có phần cô lên tiếng. Trung Châu thập nhị gia đều bị cô liên lụy. Nếu không phải vì cô, Trung Châu thập nhị tộc nhất định có thể bay lên trời. Rừng không có hổ, khỉ xưng vương. Hôm nay ở đây, thế nhưng ta là Hộ Long Sứ. Đúng, Hộ Long Sứ giả ở đây, đến lượt cô lên tiếng sao? Cô ta là thánh nữ đương triều. Sao có thể? Vậy Lâm Dương, rốt cuộc là thân phận gì vậy? Bà bớt nói vài câu đi. Ta không có đứa con gái như cô. Cô ta là, cho dù cô ta là thiên vương đến đây, ở đây cũng chỉ có phần quỳ xuống cho Hộ Long Sứ giả. Tôi thấy cô hay là làm thiếp cho Hộ Long Sứ giả đi. Gì? Hay là gì? Cứ theo hắn đi. Chán sống phải không? Đâu? Lâm Dương, ở đây không phải là nơi các người làm càn. Tôi cho anh lên tiếng sao? Anh có tư cách gì lên tiếng ở đây? Tôi đã nói rồi, mọi chuyện tìm tôi nói đều dễ nói. Dì tôi tính nóng này, từ nhỏ đến lớn nhà tôi không ai dám chọc gì ấy. Cô dám đánh tôi? Ồn ào. Cút. Bảo ta cút. Người cũng không xem lại bên cạnh ta là ai. Tai không tốt sao? Phế rồi. Đồ điên. Lâm Dương, gì của anh? Tôi chỉ biết tính bà ấy không tốt, không ngờ lại không tốt đến vậy. Ca, con mụ điên này coi thường luật lệ Long Quốc, bà ta đáng mất mạng. Người vừa rồi bảo ta làm nữ nhân của ai cơ? Tây Môn Chiêu Tuyết.
Lần này ngươi chơi lớn rồi. Ta khuyên ngươi, tốt nhất bây giờ quỳ xuống cho dì của ta. Dì của ta nếu nghĩ thông, ngươi còn có cơ hội. Ca, tay ta bị người ta cắt rồi. Ngươi sẽ giúp ta làm chủ, đúng không? Ngươi điên cuồng thật đấy, muốn ta làm nữ nhân của ngươi. Đại nhân, không biết ta có thể xứng được không đây? Đại nhân sao không nói gì? Đại nhân là chê ta thân hình không tốt sao? Nào, đại nhân sờ thử xem. Ca, bà ta đây là đang coi thường thân phận sứ giả của ngươi, đang khiêu chiến hoàng uy. Ca, ngươi làm gì? Làm gì? Quỳ xuống. Ca, bà ta cắt tay ta rồi. Ngươi bảo ta quỳ xuống cho bà ta. Phải đó, Hộ Long sứ giả, Tây Môn thiếu gia là đệ đệ của ngài. Ở đây có phần ngươi nói chuyện sao? Thưa Hộ Long sứ giả, ta chỉ là quỳ xuống. Tất cả người Liễu gia quỳ xuống, nếu không châu chơi. Tất cả mọi người không nghe thấy sao? Này, Hộ Long sứ giả, làm sao vậy? Xem ra là thật rồi. Bà ta quả nhiên là thánh nữ. Nếu các ngươi bây giờ không quỳ, lát nữa cả cơ hội quỳ cũng không có. Hộ Long sứ giả, cho dù Lâm Dương hắn là Long Điện điện chủ, nhưng Long Điện chỉ là một tổ chức dân gian, so với Hoàng Thành chẳng là gì cả. Gì của hắn có thể tính là gì? Hộ Long sứ giả, ngay cả thân phận của ngài cũng không muốn vì chúng ta mà lên tiếng bất bình sao? Hộ Long sứ giả, vì đại sự quốc gia, lo lắng cho thiên hạ. Hộ Long sứ giả, nếu ngài chỉ vì nhìn chúng nữ nhân này mà bắt chúng ta toàn bộ quỳ xuống, điều này tuyệt đối không thể. Đúng, không thể, tuyệt đối không thể. Ngươi có thể thua, có thể mất mạng, nhưng tuyệt đối không thể bị đánh bại. Không thể. Ta khuyên các người tốt nhất đều quỳ xuống. Dì của ta, kể cả sư phụ ta đến, cũng phải nể mặt bà ấy vài phần. Ta khinh Hồ giả hổ uy. Ngươi chỉ là đồ nhà quê. Dì của ngươi chỉ là một người đàn bà quê mùa thôi mà. Anh, chuyện này là sao? Chẳng lẽ anh thật sự không giúp tôi nữa sao? Trả thù gì chứ? Bái kiến thánh nữ đại nhân. Cái gì? Cô ta là thánh nữ? Thánh nữ? Không thể nào. Hoàng Thành tuy có 4 vị Hộ Long sứ giả, nhưng thánh nữ chỉ có một. Anh có nhầm lẫn gì không? Cô ta chỉ là đồ nhà quê, sao có thể là thánh nữ? Ta bảo mày quỳ xuống. Khấu đầu. Thánh nữ, vừa rồi tiểu đệ có chút ồn ào, tôi đã bảo hắn im lặng rồi. Xin lỗi thánh nữ đại nhân, là ta có mắt như mù. Tham kiến thánh nữ đại nhân. Cô ấy là thánh nữ đại nhân. Thánh nữ đại nhân, là tiểu nữ không biết. Không biết thì không có tội. Không biết, quả thật không có tội. Tạ ơn thánh nữ đại nhân minh giám, nhưng ta định tội cho một người, bất kể hắn có tội hay không. Chỉ cần ta không thích thì hắn có tội. Thánh nữ đại nhân, là lỗi của Liễu Như Yên, xin người hãy tha thứ cho tôi. Đạo lý hữu dụng, Long quốc cần nhiều người quản lý như vậy để làm gì? Thánh nữ đại nhân. Người đâu? Tát vào mồm. Đừng mà. Thánh nữ, tát cho đến khi nhật nguyệt đồng thiên. Vậy chẳng phải là đánh đến mất mạng? Thánh nữ đại nhân. Gì? Tôi cũng không biết. Cô là thánh nữ, dưới một người trên vạn người. Xin lỗi, có gì đâu. Thân phận của ta vốn là bí mật. Sau này Lâm Dương mà bắt nạt cô, cứ việc nói cho ta biết. "12 thành có được địa vị như ngày hôm nay, có thể quật khởi nhanh chóng như vậy, đều nhờ ân đức của sư phụ Lâm Dương. Năm xưa sơn nhân tự đoạn long mạch, lẽ ra các ngươi phải coi như chân bảo. Từ hôn, sao các ngươi dám làm vậy? Xin thánh nữ tha mạng. Trung Châu Lâm Thành nguyện giao ra toàn bộ tài phú quyền thế, xin thánh nữ đại nhân tha mạng. Trung Châu Tuyên Thành nguyện giao ra toàn bộ tài phú quyền thế, xin thánh nữ tha mạng. Trung Châu Mão Thành nguyện giao ra toàn bộ tài phú quyền thế, xin thánh nữ tha mạng. Trung Châu Thiền Thành nguyện giao ra toàn bộ tài phú quyền thế, xin thánh nữ tha mạng.
Trung Châu thân thành, nguyện giao ra toàn bộ tài phú. Xin thánh nữ tha mạng. 12 địa chi, xin thánh nữ tha mạng. Gì? Thánh nữ đại nhân, ngẩng đầu, dậy đi. Không tệ, tư chất hạng nhất. Ngươi không cần phải xin lỗi. 20 năm trước, sư phụ Lâm Dương đã cứu ngươi và ban cho ngươi cùng Lâm Dương một hôn ước. Các gia tộc khác đều ghen ghét, sợ rằng một ngày nào đó Lâm Dương sẽ cá chép hóa rồng. Còn về Liễu gia, thèm muốn hôn ước này, đã tự ý sửa đổi bát tự. Dì nói gì cơ? Dì nhỏ, dì không đùa chứ? Ta có đùa hay không? Ngươi cứ hỏi lão nhân này là rõ. Thánh nữ đại nhân, nói chí phải. Cha đang nói gì vậy? Người đính hôn với Lâm Dương vốn là Liễu Uyển Du. Là ta. Thấy Liễu Uyển Du là đứa ngốc nên đã đổi bát tự thành của ngươi và nhận nuôi nó. Liễu gia chúng ta tạo nghiệt rồi. Cơ duyên trời ban lại bị ngươi chôn vùi. Thảo nào, huyết kế do sư phụ ta lập, hẳn là không sai được. Thì ra Liễu Như Yên chỉ là kẻ thay thế, còn xúi dục thập nhị gia tộc từ hôn nữa chứ. Liễu Như Yên đều tại ngươi. Nếu không phải ngươi xúi dục, chúng ta sao lại từ hôn? Thì ra ta không phải là người được đính hôn. Kẻ mà ta luôn khinh thường, thân phận của hắn lại cao vời vợi. Thì ra hắn mới là người mà ta không với tới được. Ta bất chấp thiên khiển, không màng cấm kỵ, hại không chỉ mình ta mà còn những người khác. Gì? Cô ta là vị hôn thê của Lâm Dương, hiện tại vẫn chưa từ hôn. Vậy ta phải làm sao? Ngươi hỏi Lâm Dương đi. Lâm Dương, chàng nói xem phải làm sao? Làm sao bây giờ? Cùng làm lớn luôn, làm thật linh đình. Anh Thập nhị thành từ hôn là do bọn họ thiển cận. 20 năm qua, bọn họ đến tay không, ra về cũng tay không. Lâm Dương, hôm nay con hãy cùng ta đi viếng sư phụ con một chuyến. Gì? Viếng sư phụ con? Bây giờ chưa phải lúc. Tên đáng ghét, con nói gì cơ? Bởi vì còn một người chưa đến thực hiện lời hứa 20 năm trước. Lâm Dương, còn lời hứa gì nữa? Không phải lời hứa, hôm nay anh đã giả vờ rồi. Uy phong cũng uy phong rồi. Có gì anh ở đây? Toàn bộ Long Quốc, ai dám nói với anh nửa lời? Lâm Dương, anh còn muốn làm gì nữa? Lâm Dương, thập nhị gia tộc đều đã nhận hình phạt thích đáng. Xây cao ốc dễ, nhìn ốc sập khó. Thập nhị gia tộc từ nay về sau chắc chắn sẽ sống những ngày tháng không yên ổn. 12 gia tộc bội ước. Ta, Lâm Dương, chỉ bằng nói cười cũng có thể khiến người ta quên đi. Nhưng có một người, hắn không nên bội ước. Em là tôi. Lâm Dương, con rốt cuộc muốn nói gì? 20 năm trước, sư phụ ta, một người một kiếm, từ Trường Bạch Sơn xuống núi, cũng là tình cờ gặp được. 12 gia tộc mà thôi. Ngoài 12 gia tộc ra, còn ai nữa? Còn có một người thay quyền nhiếp chính. Cái gì? Thay quyền nhiếp chính? Lâm Dương, con nói bậy bạ gì vậy? Hôm nay ta xuống núi chính là muốn đòi lại công đạo. Lâm Dương, ngươi nói chính là người ở địa cung. Vị thanh đế kia chính là hắn. Ngươi thật to gan, thanh đế cũng là người ngươi có thể ngông cuồng. Lâm Dương, con nói cho ta biết, con đang nói bậy phải không? Năm đó, con lên Trường Bạch Sơn, con mới bao nhiêu tuổi? 20 năm trước, khi sư phụ con mất, con cũng đâu biết chuyện này. Gì, con có biết hay không, không quan trọng. Nhưng thiên mệnh này không thể trái. Nhận mạnh trời, phúc thọ vĩnh sương. Hoàng bào gia thân, phản rồi. Hắn muốn tạo phản, phản rồi. Ta vốn tưởng rằng ngươi cho rằng sự phát triển của 12 thành là công lao của sư phụ ngươi, tự xưng là thiên tử, đã là quá hoang đường. Nhưng ta hoàn toàn không ngờ sự hoang đường của ngươi lại không có giới hạn. Dám tự ý mặc long bào, mưu đồ tạo phản. Lâm Dương, con tuyệt đối không được nói bậy, nếu không dù sư phụ con đã mất cũng sẽ bị con liên lụy.
Dì hãy đi trước đi. Chuyện này, ta không muốn liên lụy đến dì. Những năm này, ta ở trường Bạch Sơn tu đạo, sớm đã thấu hiểu thiên cơ. Nếu ta không thấu hiểu thiên cơ, những chuyện này e rằng đã sớm bị chôn vùi rồi. To gan, ý ngươi là hiện tại người được xưng là thiên hạ vô song, người đệ nhất giới vòng trời, vị trí vạn cổ thanh đế cũng là do sư phụ người ban cho. Chính là như vậy. 20 năm trước, sư phụ ta để hắn thay quyền nhiếp chính. 20 năm sau, hắn cũng nên trả lại rồi. Ngươi chán sống, kẻ mưu nghịch, phải mất mạng, đạo phản thiên cương. Cho dù hôm nay ta bất chấp tất cả, ta cũng phải cùng ngươi ngọc nát đá tan. Ngươi thật to gan. Thánh nữ, thanh đế ban cho ngươi vị trí, dưới một người trên vạn người. Hôm nay thanh đế bị sỉ nhục, ngươi còn dám ngồi yên không quan tâm. Lâm Dương, mau đi đi, ngươi không đi được đâu. Tham kiến bệ hạ. The film was translated and narrated by M. Thanh đế, có chuyện gì? Sao ngài lại đến đây? Thuộc hạ làm việc bất lợi, không đủ thực lực. Vẫn mong thanh đế hãy về nghỉ ngơi trước. Chuyện ở đây sẽ được giải quyết ngay. Ngươi có biết tội? Biết tội? Lâm Dương hắn ăn nói hàm hồ, còn mong thanh đế niệm tình ta vì Long Quốc phụng sự nhiều như vậy, tha cho hắn một mạng. Ngươi là cháu trai của thánh nữ phải không? To gan, thanh đế thân chinh, vậy mà còn dám ngồi đó không nhúc nhích. Cái ghế này của tôi quá nhỏ, uy nghiêm của thanh đế quá sâu. Tôi nào có đức hạnh gì để thanh đế hạ mình ở đây? Rốt cuộc thì ngươi là không đặt thanh đế vào mắt. Thanh đế đến đây, ngươi vậy mà vẫn không chịu nhường. Lâm Dương, tránh ra. Lâm Dương, mau đứng dậy, đừng để thanh đế phải chờ. Lâm Dương, anh mau đứng dậy đi. Không cần, ta thân là thanh đế, sẽ không vì chút chuyện nhỏ này mà so đo với hắn. Bệ hạ độ lượng. Nhưng cái gì mà nhưng? Hắn nói rồi, hắn không ngồi nữa. Vậy thì không cần ngồi nữa. Bây giờ bắt đầu. Bắt đầu cái gì? Bây giờ bắt đầu. Thành thật khai báo. Ta cho ngươi ngồi ở đây là thấy người tuổi còn trẻ, đã vào cảnh giới đại tông sư, bảo ta thú nhận để được khoan hồng. Ngươi thật to gan. Lâm Dương, cầm lông gà làm lạnh tiến. Bệ hạ, Hộ Long thỉnh mạnh, xử lý Lâm Dương. Thánh nữ bao che cho hắn. Ta thấy Trung Châu có dị tượng, liền nghĩ đến Hộ Long chắc chắn là bị người ta đánh bại. Ta còn đoán được Trung Châu nhất định có cao nhân xuất sơn, nhưng không ngờ lại là một người trẻ tuổi. Càng không ngờ là người trẻ tuổi này lại cuồng vọng như thế. Cứ bịa tiếp, ta nghe. Lâm Dương, ngươi đừng tưởng ta tiếc tài mà ngươi có thể không sợ hãi. Thật thú vị, cứ bịa tiếp đi. Hộ Long, vâng. Sao, thánh nữ đại nhân, người muốn thay tên loạn thần tặc tử này? Nói chuyện sao? Đạo phản thiên cương, hạ phạm thượng, chính là tội diệt cửu tộc. Vẫn mong thanh đế nhìn vào công lao ta đã bỏ ra cho Long Quốc. Cho phép ta khuyên hắn một chút. Lâm Dương, đứng dậy đi. Gì? Xin miễn thứ cho việc không thể tuân theo cái thân xác này của ta. Hôm nay quá cứng rồi. Con không đứng dậy, kéo theo không chỉ con và ta, mà còn có Liễu Huyền Du, Trường Vạn Ninh, thậm chí còn có cả vạn mạng người nhà họ Trương. Nếu ta đứng dậy thì e là hại tất cả bách tính Long Quốc. Đều tại ta cứ mãi để con ở trên núi, khiến con học được một thân bản lĩnh mà lại không học được cách sống ở đời. Lâm Dương nhiều lần mạo phạm, là Tống Nghiên quản giáo vô phương, cầu xin thanh đế trực tiếp ban tử cho ta, một mạng đền một mạng. Người thú vị như vậy ta còn chưa từng gặp. Hôm nay ta phải xem thử hắn muốn làm gì. Sư phụ ta từng lập huyết khế. Nếu người có huyết khế, sau 20 năm có thể thực hiện ước định, tự nhiên có thể cảnh giới phi thăng, nhập trường Bạch Sơn tiên đạo. Nếu hắn không thực hiện huyết khế thì sao? Một là đạo phá, hai là uyển tán. Thú vị. Ba là gì? Nhân vong. Đạo phá, uyển tán, nhân vong. Hay lắm. Ta phải xem thử huyết khế này, thiên khiển này có thật sự lợi hại như vậy không? Lâm Dương, ngươi thật sự điên rồi.
Nói về quyền thế ở Long Quốc, ai bì được với Thanh Đế? Cho dù là người gì, cao cao tại thượng của ngươi, trước mặt Thanh Đế cũng chỉ là tên hèn mọn. Phải thừa nhận rằng trí tưởng tượng của ngươi vô cùng phong phú. Ý ngươi là thiên khiển của 12 nhà đó không nhắm vào bọn họ, chỉ nhắm vào ta. 12 thành còn chưa cần đến, trời ra tay. Hiểu rồi, nhưng ngươi không biết 4 đại tông sư Long Quốc này, ta là một trong số đó. Ngươi lấy gì mà đấu với ta? Đối phó với ngươi, ta còn chẳng cần ra tay. Vậy ngươi muốn làm sao? Để ta thân tử đạo tiêu? Ta chỉ hỏi ngươi một câu, huyết khế 20 năm trước, ngươi hôm nay có thực hiện hay không? Hoàng mạch ta sẽ mang về Trường Bạch Sơn. 20 năm sau vượt qua thiên kiếp, sẽ quay lại nắm lại đại quyền. Mà trong khoảng thời gian này, do ngươi thay ta nắm giữ hoàng quyền. Đã hiểu, nhớ kỹ, đến lúc đó ngươi cần phải tận tâm phò tá hắn. Nếu trái với huyết khế, Thượng Thiên chính là kẻ thù lớn nhất của ngươi. Huyết khế gì? Ta không biết. Lâm Dương, ngươi đừng làm loạn nữa. Thanh Đế, ngươi có nghĩ kỹ chưa? Ta có gì mà không nghĩ kỹ? 20 năm nay, ta cần mẫn cẩn trọng, cần cù vì dân. Sao có thể chỉ bằng một câu nói bậy bạ của ngươi mà có thể thay thế được? Hôm nay ta phải làm một việc cuối cùng, đó chính là trừ hại cho dân. Lâm Dương, con mau đi đi, ta yểm hộ cho con. Sao có thể? Một thân tu vi đứng đầu đại tông sư, vậy mà không thể làm ngươi bị thương chút nào. Không phải ngươi không thể làm ta bị thương chút nào, mà là tu vi của ngươi đã tiêu tán hết rồi. Làm sao có thể? Chẳng lẽ thật sự có thiên khiển? Huyết khế năm xưa sư phụ con lập ra, rốt cuộc là cái gì? Một người sắp trầu trời, để hắn ta tạm thời nắm quyền quý thôi. Ngươi láo xược. Tu vi của ta chưa hề tiêu tán. Cho dù tu vi của ta có tiêu tán hết, thì Long Quốc ta vẫn còn 10 vạn tông sư. Chỉ cần ta ra lệnh một tiếng, bọn họ có thể ngũ mã phanh thai ngươi, nghiền nát ngươi thành trăm mảnh. Vậy sao? 20 năm trước ngươi đã tuân thủ huyết khế, cho nên ngươi mới có được quyền khuyên thiên hạ, một tay che trời. Còn bây giờ thì sao? Vi phạm huyết khế, phản bội sư phụ ta, chém đứt thần mạch. Ngươi cứ thử xem, không có thần mạch của sư phụ ta giúp đỡ ngươi, ngươi còn ra cái thể thống gì? Láo xược. Người đâu? Thông báo Long vệ, diệt cỏ tận gốc. Long vệ tới. Lâm Dương, ngươi nghe thấy chưa? Trong Long Quốc, khắp nơi đều là Long vệ. Thanh Đế ra lệnh một tiếng, ngươi đến cái xác cũng không tìm thấy đâu. Sao chỉ có một mình ngươi đến? Bẩm Thanh Đế, có việc gấp cần bẩm báo. Có việc gấp gì mà còn quan trọng hơn việc ta tiêu diệt loạn thần tặc tử? Bẩm Thanh Đế, Bắc Cương nguy cấp, 10 vạn chiến thần trấn giữ biên cương đã tử trận. Cái gì? Báo. Thanh Đế, Tây Cương bị phá, nữ tướng quân Lâm Hiểu bị bắt làm tù binh. Cái gì? Bẩm. Bẩm Thanh Đế, Nam Cương bị phá, không một ai sống sót. Cái gì? Bẩm. Lần này có tin tốt chứ? Đông Cương không có chiến sự chứ? Không có chiến sự thì đó là chuyện tốt rồi. Bẩm Thanh Đế, hòn đảo phía đông đột nhiên xảy ra sóng thần, bị nhấn chìm xuống đáy biển rồi. Hoàng triều sụp đổ, đại thế đã mất. Không thể nào. Chuyện này tuyệt đối không thể nào. Ngươi một mình chống lại thiên mệnh, vô số người phải chịu tai ương cùng ngươi. Hôm nay cái chức vị tạm quyền của ngươi chỉ còn là hư danh. 20 năm trước sư phụ ta thật sự là mù mắt, mới nhìn trúng loại người như ngươi. Lâm Dương, thiên mệnh gì chứ? Cả đời ta chỉ tin vào ta tự làm chủ vận mệnh của ta, chứ không phải trời. Đạo đã tan, quyền đã mất, bây giờ đến lượt nhân vong rồi.
Thanh đế mất rồi. Hoàng thượng băng hà rồi. Thuộc hạ không biết Chân Long dáng thế, nguyện Chân Long tha thứ. Vậy ra con mới là dòng dõi hoàng thành. 20 năm trước sư phụ mang con rời đi là để vượt qua thiên kiếp. Gì? Sự tình cụ thể con cũng không rõ. Vậy chẳng phải là anh muốn thay thế vị trí của Thanh đế? Lâm Dương, tôi biết anh rất lợi hại, nhưng không ngờ ngay cả Thanh đế cũng chỉ thay anh nắm giữ vị trí này. Thiên kiếp sắp đến, ta cần đế quan để vượt qua thiên kiếp, nhưng ngôi vị Thanh đế này không thể một ngày không có chủ. Dì, từ giờ trở đi, dì hãy ngồi vào vị trí này. Con điên rồi. Trên người dì có dòng máu hoàng tộc của mẫu thân con, cũng coi là người hoàng thất, nhưng ta là nữ nhi. Nữ nhi thì sao? Dì của ta sau này nhất định là nữ đế lưu danh thiên cổ. Nhưng mà không nhưng nhị gì cả. Dì đâu giống. Dì trong ấn tượng của ta, 20 năm trước sư phụ ta đã đưa ta về Trường Bạch Sơn là có nguyên nhân cụ thể. Nguyên nhân thứ nhất là để tránh thiên kiếp. Nguyên nhân khác là có liên quan đến sự mất tích của cha mẹ ta. 20 năm trước, con cự long đó đã ngã xuống ở Trường Bạch Sơn. Cùng lúc sư phụ đưa ta về Trường Bạch Sơn, ta có linh cảm cha mẹ ta nhất định còn sống. Ta, Lâm Dương, nhất định phải tìm được họ.